tốt cả. 잠깐 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện nào. 십자가로 저희들을 구원해 주신 고마우신 아버지 하나님 너무나 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đã cứu vớt chúng con thông qua thập tự giá. 우리가 신앙생활 하면서 주님의 사랑을 더욱 알고 경험할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để trong khi chúng con thực hiện đời sống đức tin, chúng con có thể nhận biết hơn nữa về tình yêu thương của Chúa. 저희들에게 귀한 교회를 허락해 주시고 또 함께 신앙생활 할 수 있게 하심을 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con hội thánh quý báu và cho chúng con có thể cùng thực hiện đời sống đức tin. 주님 안에서 우리의 위치를 잘 지키고 주님께서 맡겨주신 그 귀한 일을 잘 해나갈 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ cho chúng con có thể giữ vững vị trí mà Chúa ban cho, cũng như có thể làm được công việc mà Chúa giao phó cho một cách thật tốt. 주님 저희들과 함께 해주시고 Xin Chúa ở cùng với chúng con 또 저희들과 함께 일해 주시기 원합니다. và xin Chúa Ngài làm việc cùng chúng con. 우리가 늘 좋은 마음으로 하나님 앞에 나아갈 수 있도록 Xin 도와주시고 Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể luôn tiến tới với Chúa với tấm lòng tốt. 빛 대신 아버지께서 저희의 마음을 비춰주셔서 Nguyện xin Chúa, Cha là ánh sáng, chiếu sáng tấm lòng của chúng con. 또 우리 속에 있는 어두움을 발견하고 또 빛 가운데 나아갈 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ cho chúng con phát hiện được những phần tối tăm trong mình và có thể bước ra ngoài ánh sáng. 주님, 올해도 시간이 빨리 지나가고 Chúa 있습니다. ơi, thời gian năm nay cũng đang trôi qua rất nhanh. 올해 주님께서 저희들에게 기대하신 일들 우리들이 잘 할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để những công việc mà trông mong trong năm nay chúng con có thể làm thật tốt. 무엇보다도 귀한 영혼들을 우리가 건질 수 있도록 도와주시고 Hơn nữa, hơn hết, xin Chúa giúp đỡ cho chúng con có thể cứu vớt được những linh hồn quý báu. 또 전도하는 데 필요한 모든 것을 저희들에게 채워 주시기 원합니다. Xin Chúa Ngài ban cho chúng con tất cả những điều cần thiết trong khi truyền giảng. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 마가복음 Chúng ta cùng mở sách Mác ạ. 1장입니다. Đoạn 1 ạ. 마가복음 1장 Sách Mác đoạn 1 ạ. 16절부터 Câu 16 ạ. Từ câu 16 18절까지입니다. cho đến câu 18 ạ. 갈릴리 해변으로 지나가시다가 시몬과 그 형제 안드레가 바다에 금을 던지는 것을 보시니 저희는 어부라. Khi đi dọc theo bờ biển Galilee, Ngài thấy Simon và em là anh Rê đang thả lưới dưới biển vì họ vốn làm nghề chài lưới. 예수께서 가라사대 나를 따라오너라. 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Đức Chúa Giêsu phán với họ: hãy theo ta, ta sẽ khiến các ngươi trở nên tay đánh lưới người. 곧 그물을 버려두고 좇으니라. Họ lập tức bỏ lưới mà theo Ngài. 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Ở đây có nói là hãy trở thành tay đánh lưới người. 주님이 우리를 사람을 낚는 어부로 부르셨습니다. Chúa đã kêu gọi chúng ta trở thành tay đánh lưới người à? 사람을 낚는다고 하니까 낚시하는 사람이 생각이 나잖아요. Tay đánh lưới người, nghe như vậy chúng ta có thể nghĩ đến cái hình ảnh là câu cá đúng không ạ? 그런데 베트남어 성경에는 Nhưng mà như kinh thánh tiếng Việt 그물로 사람을 건지는 어부다라고 돼 있죠. nói rõ là một người là lấy lưới để đánh bắt người đúng không ạ? 그러니까 이 낚시하는 모습은 아닐 것 같아요. Nên là có vẻ như đây không phải là một hình ảnh câu cá à? 그물로 Bởi vì mình dùng lưới 조업을 하는 그 사람들을 가리키는 겁니다. làm việc ạ. Nên đây là chỉ về cái người như vậy à? 영어로는 Như tiếng Anh ạ, Fishers of Men이라고 돼 gọi là 있습니다. fisher of men ạ. 사람들의 어부다. Có nghĩa là người đánh cá lưới người ạ. 그래서 사람들을 건지는 그런 어부라는 뜻이잖아요. Là ý nghĩa về cái một người ngư dân cứu vớt con người ạ. 사람을 살리는 어부라는 뜻이죠. Có nghĩa là một ngư dân cứu sống người ạ. 그래서 이 물고기가 바다에 있죠, 바다에. Cá thì ở dưới biển đúng không ạ? 여기 16절에도 바다에서 금을 던지는 것을 예수님께서 보시고
부르신 겁니다. Giống như câu 16 ở đây ạ, Đức Chúa Giêsu nhìn thấy hình ảnh họ đang thả lưới dưới biển nên đã kêu gọi họ ạ. 이 바다라는 것은 성경에 세상을 의미하기도 하죠. Biển ở trong Kinh Thánh còn tượng trưng cho thế gian đúng không ạ? 그래서 적그리스도가 어디서 나옵니까? Bởi vậy nên kẻ chống Đấng Christ xuất hiện từ đâu ạ? 바다에서 한 짐승이 나온다고 그랬죠. Ở trong Kinh Thánh còn nói là con thú từ biển lên đúng không ạ? 세상 속에서 나오는 겁니다. Tức là 세상을 가리키는 겁니다. sẽ đến từ trong thế gian và biển ở đây là chỉ về thế gian ạ. 그래서 우리가 세상 속에서 Chúng ta 예, 이 사람을 건지는 것이 그 사람을 낚는 어부예요. chúng ta là những tay đánh lưới người cứu vớt con người ở trong thế gian ạ. 그래서 바다에 많은 물고기가 있는 것처럼 Giống như việc ở dưới biển thì có rất nhiều cá ạ. 이 세상에는 많은 영혼들이 있습니다. Ở trên thế gian này có rất nhiều linh hồn ạ. 이 사람을 낚는 어부는 사람을 낚는 권세를 가진 사람이에요. Tay đánh lưới người là chỉ về quyền thế của người có thể cứu vớt con người ạ. 아무나 사람을 건질 수 있습니까? Có phải là bất cứ ai cũng có thể cứu vớt người khác không ạ? 이 자격이 있어야 되겠죠. Phải có tư cách chứ ạ? Đúng 그래서 không ạ? Vì thế nên ạ, 이 하늘과 땅에 있는 모든 권세를 예수님께서 갖고 계신다고 말씀하셨습니다. như Đức Chúa Giêsu đã nói là mọi quyền thế ở trên trời và dưới đất đều ở trong tay Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 그러니까 예, thuộc 마태복음 về Đức Chúa Giêsu. 28장에 보면은 Ở trong Ma-thi-ơ đoạn 28 ạ, 하늘과 땅에 있는 모든 권세를 내게 주셨으니 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주고 ở trong đó có nói rằng tất cả thẩm quyền trên trời dưới đất đã giao cho ta. Vậy hãy đi khiến muôn dân trở nên môn đồ ta. Hãy nhân danh Đức Chúa Cha, Đức Chúa Con và Đức Thánh Linh làm báp têm cho họ. 그러니까 그 권세를 Và quyền thế đó ạ, 예수님이 갖고 있는 그 권세를 quyền thế mà Đức Chúa Giêsu có đó 제자들에게 주신 거거든요. đã được trao cho các môn đồ ạ. 그러니까 전도할 수 있는 것은 Việc mà có thể truyền giảng ạ, 이 큰 특권이자 vừa là một đặc quyền lớn ạ, 큰 자격을 받은 겁니다. và là đã nhận được một tư cách rất lớn ạ. 예, 누가 사람을 건질 수 있겠어요? Ai là người có thể cứu vớt con người ạ? 예, 제가 이 품위응에는 많은 교회들이 있어요. Thầy thấy ở Phú Mỹ Hưng có rất nhiều hội thánh ạ. 예, 열심히 있는 사람들, 하나님 믿는 사람들, 열심히 있는 사람들도 많더라고요. Cũng có rất nhiều người tin Chúa một cách chăm chỉ ạ. 예, 아침마다 Mỗi buổi sáng ạ, 이렇게 선물을 포장해가지고 họ gói quà 확 전해주더라고요. rồi truyền cho người này người kia 예, 하나님 믿으라는 거예요. là hãy tin Đức Chúa Trời ạ. 교회에서 주는 거예요. Là cái đó thì là từ hội thánh đưa ra. 참 보면서 Nhìn vào cái đó ạ, 참 열심히 있다. thì có thể thấy rằng những người này họ rất là siêng năng chăm chỉ ạ. 내가 그렇게 해야 되는데 내가 Mình đáng lẽ ra cũng phải như vậy ạ. 우리가 좀 만들어서 해야 되는데. Chắc là chúng ta cũng phải làm một cái gì đó như vậy ạ. 근데 세상에는 하나님 믿는 사람들 또 아. 열심히 있는 사람들이 많이 있습니다. Ở trên thế gian ạ, có rất là nhiều những người tin Đức Chúa Trời và cũng có rất nhiều người tin Đức Chúa Trời một cách siêng năng ạ. 그런데 아무리 열심히 있다고 하더라도 Tuy nhiên cho dù có siêng năng đến mấy đi nữa, 예, 복음을 모르는 경우도 많이 있어요. nhưng mà lại có nhiều trường hợp lại không có tin lành ở trong đó ạ. 예, 열심 가지고 되는 게 아니거든요. Tức là không phải là chỉ đem theo sự siêng năng chăm chỉ không là được ạ. 사람을 건질 수가 없다고요. Không có thể cứu vớt được con người nếu như bằng mỗi cái đó ạ. 사람을 건질 수 있는 사람은 Người mà có thể cứu vớt được linh hồn ạ, cứu vớt được con người ạ, 오직 생명을 얻은 그 사람이 chỉ có người mà đã đón nhận được sinh mạng ạ, sự sống ạ, 사람을 건질 수 thì mới 있습니다. có thể cứu vớt được con người ạ. 예, 산모가 Một sản phụ ạ, 아이를 낳잖아요. thì sinh con đúng không ạ? 죽은 산모는 아이를 낳을 수가 Sản 없어요. phụ đã chết thì không có thể sinh con ạ. 그래서 이 영적인 그 구원의 역사는 Công việc cứu rỗi về mặt thuộc linh ạ, 살아있는 교회를 통해서만 역사할 수 있는 chỉ có 겁니다. thể làm việc thông qua hội thánh đang sống ạ. 아이를 양육하는 것도 Cái 마찬가지예요. việc nuôi dưỡng con cái cũng vậy thôi ạ. 예, 이 신앙이 어디서 성장합니까? Đức tin thì được trưởng thành ở đâu ạ? 예, 살아있는 교회를 통해서만 Chỉ thông qua hội thánh còn sống động ạ, 신앙이 성장될 수 있는 thì 거예요. đức tin mới có thể trưởng thành ạ. 그렇잖아요. Đúng còn gì ạ? 죽은 어미가 아이를 낳을 수 없습니다. Một người mẹ đã chết thì không có thể sinh con ạ. 또 아이를 양육하려면은 Và để có thể dưỡng dục con ạ, 어머니의 지극한 사랑과 정성이 들어가잖아요. cần phải có cái sự chỉ đạo cũng như tình yêu thương vô bờ của người mẹ ạ. 예, 영적으로 성장하는 것도 Kể cả việc trưởng thành về mặt thuộc linh cũng vậy ạ. 마찬가지입니다. Tương tự như vậy thôi ạ. 그래서 이 전도할 수 있는 것은 특권이고 권리고 Bởi vậy nên cái việc truyền giảng vừa là đặc quyền vừa là quyền lợi của mình ạ. 엄청난 자격을 부여받은 거라고 할 수 있어요. Có thể nói đây là một cái đặc quyền đã rất là đặc biệt được trao cho mình ạ. 이사야 22장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở Ê-sai đoạn 22 ạ.
이사야 Ê-sai 22장 đoạn 22 à? 22절입니다. Câu 22 à? 내가 또 다윗 집의 열쇠를 그의 어깨에 두리니 그가 열면 닫을 자가 없겠고 닫으면 열 자가 없으리라. Ta sẽ đặt chìa khóa nhà David trên vai người, người mở thì không ai đóng được và đóng thì không ai mở được. 여기 20절에 보시면은 Như ở câu 20 ở đây ạ. 예, 그날에 내가 힐기야의 아들 내 종 엘리야김을 불러. Trong ngày đó ta sẽ kêu gọi đầy tớ ta là Eliakim, 예, 이 다윗의 con trai 집의 hình kia. 열쇠를 엘리야김에게 준 겁니다. Tức là Đức Chúa Trời đã ban chìa khóa của David cho Eliakim 예, à. 그 엘리야김이 열면은 열리고 닫으면 닫히고 이 엄청난 권세를 가진 겁니다. Eliakim đã có được một cái quyền thế rất là lớn ở đây là nếu như mà đóng thì không ai mở được và nếu mở rồi thì không ai đóng được ạ. 그런데 이 요한계시록에 보면은 Nhưng mà ở trong Khải Huyền ạ, 다윗의 열쇠를 누가 가졌다고 말씀하시냐면 예수님을 가리킵니다. ở trong đó thì có nói là ai đã được mang chìa khóa của David, đó là chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 요한계시록 3장을 보실까요? Chúng ta mở Khải Huyền đoạn 3. 요한계시록 3장 Khải Huyền đoạn 3 7절입니다. câu 7 ạ. 빌라델비아 교회의 사자에게 편지하기를 거룩하고 진실하사 다윗의 열쇠를 가지시니 곧 열면 닫을 사람이 없고 닫으면 열 사람이 없는 그이가 가라사대. Hãy viết cho thiên sứ của hội thánh Philadelphia, đây là lời phán của đấng thánh và chân thật, là đấng có chìa khóa của David, là đấng mở thì không ai đóng được, đóng thì không ai mở được. 예. 이 다윗의 열쇠를 가지신 분이 Đấng mà đang có chìa khóa của David à, 예수님이시잖아요. là Đức Chúa Giêsu à. 그리고 이 예수님이 Và Đức Chúa Giêsu à, 마태복음 16장에 보면은 như ở trong Matthew đoạn 16 à, 베드로에게 천국 열쇠를 내려주십니다. có nói với Phi-rơ rằng ta sẽ giao chìa khóa vương quốc thiên đàng cho con. 예. 그 천국 열쇠는 Cái chìa khóa của thiên đàng à, 하늘과 땅에 있는 권세를 말하는 거예요. là nói về quyền thế của trời đất à. 예. 너희가 열면은 하늘에서도 열릴 것이다. Nếu như ở dưới đất các con mở thì ở trên trời cũng sẽ mở. 이 땅에 있는 일과 하늘의 일이 연결돼 있습니다. Tức là những 100% việc 연결돼 있습니다. ở dưới đất và những việc ở trên trời được liên kết với nhau 100% à. 우리가 땅에서 하는 모든 일들이 다 하늘로 올라가는 겁니다. Tất cả mọi việc chúng ta làm ở dưới đất nó đều được lên trời à. 특별히 전도하는 일. Đặc biệt trong việc truyền giảng à. 예. 우리가 이 땅에서 사람을 전도할 때 Khi mà chúng ta truyền giảng cho con người ở trên thế gian này à, 예, 그 영혼이 천국까지 인도가 되는 và 거예요. linh hồn đó sẽ được dẫn dắt lên tận thiên đàng à. 이 천국 열쇠는 베드로에게만 주신 게 아니죠. Và chìa khóa của thiên đàng này không phải chỉ được trao cho Phi-rơ không, đúng ạ? 요한복음 Chúng ta cùng mở Giăng à. 요한복음 20장 Giăng đoạn 20 à. 요한복음 20장 Giăng đoạn 20 ạ. 22절부터 Câu 22 ạ. 예, 이 말씀을 하시고 저희를 향하여 숨을 내쉬며 가라사대 성령을 받으라. Nói xong, Ngài hà hơi trên họ và nói, hãy nhận lãnh Đức Thánh Linh. 너희가 뉘제든지 사하면 사하여질 것이요 뉘제든지 그대로 두면 그대로 있으리라. Nếu các con tha tội cho ai thì tội của người ấy sẽ được tha. Nếu các con cầm tội ai lại thì tội của người ấy sẽ bị cầm lại. 예, 이것은 복음을 전하는 권세를 말하는 Đây là 겁니다. nói về quyền thế truyền giao tin lành ạ. 예, 복음을 전해서 Phải truyền giao tin lành ạ. 예, 죄 사함을 받을 수 있는 Để công việc của sự tha tội 그 권세를 말씀하고 있는 거예요. được xảy ra. Và đây đang nói về quyền thế đó ạ. 사도행전 1장에도 동일한 말씀이 나오죠. Ở trong công vụ các sứ đồ cũng nói đến một lời tương tự ạ. 오직 성령이 너희에게 임하시면 Nhưng khi Đức Thánh Linh giáng trên các con 너희가 권능을 받고 thì các con sẽ nhận lấy quyền năng
예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라. và làm chứng nhân cho ta tại thành Jerusalem, cả xứ Jude, xứ Samari và cho đến cùng trái đất. 예, 계속 반복해서 이 사람을 낚는 어부가 되는 그 권세를 말씀하고 Ở 계신 đây 겁니다. Chúa đang nói liên tục về cái quyền thế có thể đánh bắt người, có thể cứu vớt con người à. 그러니까 우리가 복음을 전하면 그게 다 천국까지 연결되는 거예요. Khi mà chúng ta truyền giảng thì tất cả những cái đó đều được liên kết với đến thiên đàng à. 그러니까 누가 사람을 살릴 수 있겠습니까? Ai là người có thể cứu vớt con người đây à? 이 세상에서도 Ở trên thế gian này à? 육신의 생명을 살리는 의사들이 Những bác sĩ mà cứu sống được sinh mạng thể xác của con người à? 존경받는 사람이잖아요. Là những người nhận được cái sự tôn kính đúng không ạ? 돈도 많이 법니다. Và họ cũng kiếm được nhiều tiền à? 공부도 많이 해야 됩니다. Đồng thời họ cũng phải học nhiều à? 그죠? Đúng không ạ? 우리는 Như chúng ta 영혼을 살리는 사람이에요. là những người cứu sống linh hồn à? 네. 그러니까 열어줘야 되는데 Chúng ta phải mở à? 문을 열어줘야 Chúng 사람들이 ta phải mở cho 들어오잖아요. người ta thì người ta mới vào được đúng không ạ? 아침에 교회당 문을 안 열어주면은 Ví dụ như buổi sáng ngày chủ nhật mà không có mở cửa nhà hội thánh à? 어떻게 Thì 들어오겠어요? làm sao mà mọi người đi vào được ạ? 열어줘야 되는 거예요. Phải mở ra. 우리가 복음을 전하지 않으면 Nếu như chúng ta không truyền giao tin lành ạ, 문이 닫혀 있다니까요. thì là cánh cửa nó đang đóng lại ạ. 열어줘야 돼요. Mình phải mở ra, 예. 문을 두드리고 gõ cửa 열 수 있도록 도와줘야 됩니다. và giúp cho người đó và giúp cho mở ra để người đó đi vào ạ. 민수기 Chúng ta 16장입니다. cùng mở Dân số ký đoạn 16 ạ. 민수기 16장. Dân số ký đoạn 16. 민수기 16장 Dân số ký đoạn 16 48절. câu 48 ạ. 죽은 자와 산 자 사이에 섰을 때에 연병이 그치니라. Ông đứng giữa kẻ chết và người sống thì tai họa liền dừng lại. 고라의 일로 죽은 자 외에 연병에 죽은 자가 14,700명이었더라. Có 14.700 người chết vì tai họa này, không kể số người chết trong vụ Cô-ra. 이 민수기 16장은 Ở trong Dân số ký đoạn 16 ạ. 고라가 모세를 대적하는 그 죄를 기록하고 Có 있습니다. ghi chép về việc Cô-ra đã phản nghịch lại Môi-se. 고라가 많은 사람들을 모았어요. Cô-ra đã gom nhiều người lại, 네, 족장 250명을 모았습니다. đã quy tụ 200 tộc trưởng. 네, 그리고 고라, 온, 다단, 아비람 유명한 사람들을 모았습니다. Và đã 16장 1절에 gom lại tất cả những cái người nổi tiếng như là Kê-hát, Lê-vi, Chít, Đa-than, Abiram, lại Ôn nữa. 다 그 사람들이 모세를 대적했거든요. Tất cả những người này thì đã đối đầu lại với Môi-se. 하나님께서 땅을 열어서 Đức Chúa Trời mở đất ra 예, 다 삼켜 버렸어요. 징계를 và 받았단 말이에요. nuốt chửng họ à? Làm ý là Đức Chúa Trời đã xử phạt à? 31절에 보시면은 Như ở câu 31 à? 예, 이 모든 말을 마치는 동시에 그들의 밑에 땅이 갈라지니라. Khi Môi-se vừa dứt lời thì đất ngay dưới chân họ nứt ra. 땅이 그 입을 열어 그들과 그 가족과 고라에게 속한 모든 사람과 그 물건을 삼킴에 Hả miệng nuốt họ, gia quyến và tất cả những người theo Cô-ra cùng tài sản của họ. 예. 이게 이 가족들도 다 그 사람들 따른 거예요. Cả gia đình của họ cũng đi theo à? 이 팔이 안쪽으로 굽죠. Cánh tay ạ thì thường là nó gập về phía trong đúng không ạ? 그래서 이제 오른편에 서야 되는데 Đáng nhẽ ra họ phải đứng về phía phải ạ. 가족들 편에 선 거죠. Nhưng mà họ đứng về phía của gia đình ạ. 그래서 다 거기에 속해 있던 많은 사람들이 죽었습니다. Nên là tất cả những cái người, nhiều những người ở trong đó đều đã chết à. 근데 이제 고라의 자손들 중에는 Và trong số những con cháu của Cô-ra, 고라를 그대로 따르지 않은 사람들도 있죠. cũng có người là không có đi theo y như Cô-ra. 네. 그러니까 아버지 편에 안 쓴 거예요, 사실. Tức là thực tế là không có đứng về phía của cha mình à. 왜냐면 잘못된 걸 알았기 Tại vì 때문에. biết được đấy là cái điều sai trái à. 그래서 나중에 시편에도 고라 자손의 시가 나오잖아요. Nên là sau này ở trong Thi Thiên cũng có thơ của con cháu Cô-ra đúng không ạ? 여기 41절에 보시면은 Trong câu 41 à. 이튿날 이스라엘 자손의 온 회중이 모세와 아론을 원망하여 가로되
너희가 여호와의 백성을 죽였도다 하고 Ngày mai cả hội chúng Israel căn nhằn chống lại Môi-se và Aaron. Họ nói, các người đã giết con dân của Đức Giê-hô-va. 이 고라의 일은 이스라엘 온 백성에게 영향을 미쳤어요. Cái việc của Cô-ra đã gây ảnh hưởng cho toàn bộ dân chúng Israel ạ. 백성들이 원망하기 시작했습니다. Dân chúng bắt đầu oán trách à? 예, 그러니까 하나님의 심판이 딱 내려온 건데 Đấy là vốn dĩ là cái sự đoán phạt của Đức Chúa Trời ạ. 모세와 아론을 원망하기 Nhưng mà 시작했습니다. họ lại quay ra bắt đầu là oán trách Môi-se và Aaron ạ. 너희 때문에 Vì các ngươi, 모세와 아론 때문에 vì Môi-se và Aaron 백성들이 죽었다. mà dân chúng đã chết. 수백 명이 죽었으니까요. Vì hàng trăm người đã chết. 예, 그 원망을 하고 있는 상황에서 Nên là ở trong cái hoàn cảnh mà họ đang oán trách như vậy, 예, 하나님이 연병을 내리셨습니다. Đức Chúa Trời đã giáng tai họa xuống ạ. 그래서 이제 많은 사람이 또 죽게 된 거예요. Nên là rồi thành ra lại có nhiều người chết nữa ạ. 당시에 연병으로 죽은 사람이 14,700명입니다. Có 14.700 người chết vì tai họa này. 그 연병을 멈추기 위해서 Và để tai họa này dừng lại à, 아론이 Aaron 죽은 자와 산 자 사이에 섰다 이 말이에요. Aaron đã đứng giữa người sống và kẻ chết à. 예. 그 속죄의 제사를 지냈습니다. Ông đã dâng tế lễ chuộc tội à. 자, 이 죽은 자와 산 자 사이에 섰다. Đứng giữa người chết, đứng giữa kẻ chết và người 근데 sống. 이 모습은 Với hình ảnh này à, 우리 그리스도인들의 모습이거든요. nó cũng là hình ảnh của cơ đốc nhân chúng ta. 우리도 죽은 자와 산 자 사이에 Chúng ta 서 있습니다. cũng đang đứng giữa người sống và kẻ chết à. 우리는 항상 죽은 사람들을 만납니다. Chúng ta luôn gặp những người chết à. 예, 우리 세상 사람들 Những người thế gian này à, 살아있는 사람 같잖아요. giống người đang sống đúng không ạ? 그런데 예수님은 죽은 사람이라고 했죠. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã nói họ là những kẻ chết đúng không ạ? 영이 죽어 있다 이 말이에요. Có nghĩa là linh của họ đã chết à? 하나님하고 끊어져 있습니다. Đang bị cắt đứt với Đức Chúa Trời à? 자기가 죽은지도 모르고 Họ không biết là mình đang chết à? 예, 아주 큰 꿈을 꾸고 Mà lại đem theo giấc mơ rất lớn 예, 인생을 살아갑니다. và sống trong cuộc đời này à? 근데 하나님 보실 때는 Nhưng mà trong mắt Đức Chúa Trời à? 죽은 사람이에요. Họ là người chết rồi à? Họ là kẻ chết rồi à? 우리 그 죽은 사람들을 계속 만나고 살아가는 겁니다. Và mình đang liên tục gặp những cái kẻ chết đó mà sống à? 이것이 그 신약에도 그대로 나옵니다. Điều này cũng được nói y hệt trong Tân Ước à? 고린도 후서 Cô-rinh-tô 2 à? 고린도 후서 2장입니다. Cô-rinh-tô 2 đoạn 2 à? 고린도 후서 2장 Cô-rinh-tô 2 15절입니다. câu 15 à? 우리는 구원 얻는 자들에게나 망하는 자들에게나 하나님 앞에서 그리스도의 향기니 Vì chúng tôi là hương thơm của Đấng Christ dâng lên Đức Chúa Trời giữa những người được cứu rỗi và những kẻ bị hư mất. 죽은 자와 산 자 사이에 섰던 그 아론의 모습과 Giữa hình ảnh Aaron đứng giữa người sống và kẻ chết à? 지금 신약 시대에 살아가고 있는 우리 그리스도인의 모습이 Và 동일하게 나오잖아요. và hình ảnh của những cơ đốc nhân ở trong thời đại của chúng ta đang đứng cũng giống được xuất hiện một cách đồng nhất à? 16절입니다. Câu 16 à? 이 사람에게는 사망으로조차 사망에 이르는 냄새요 저 사람에게는 생명으로조차 생명에 이르는 냄새라. Đối với những người bị hư mất, chúng tôi là mùi sự chết dẫn đến sự chết. Đối với những người được cứu rỗi, chúng tôi là mùi sự sống dẫn đến sự sống. 예, 우리가 복음을 전하면 Khi mà chúng ta truyền giao tin lành 두 가지로 두 양편으로 갈라져요. thì hai bên sẽ chia ra. 야, 이건 정말 복된 소식이구나. Đây quả nhiên là tin tức tốt lành. 구원 얻는 사람들은 그렇게 말하죠. Người mà nhận sự cứu rỗi thì sẽ nói như vậy đúng không ạ? 야, 정말 하나님 살아계시는구나. Thực sự là Đức Chúa Trời tồn tại. 이 성경이 진짜 특별한 책이고. Kinh Thánh quả là cuốn sách đặc biệt. 이건 모든 사람들이 배워야 된다. Đây là cái cuốn sách mà tất cả mọi người đều phải học. 그게 생명으로 쫓아나는 생명의 향기입니다. Đây là mùi của mùi sự sống dẫn đến sự sống ạ. 그런데 한편으로는 Nhưng mà một phía 듣기 싫어하는 사람들도 많이 생겨요. là có rất nhiều người là ghét nghe. 야, 죽으면 끝이지. Ồ, chết là hết. 하나님이 어디 있어? Đấy đâu ra Đức Chúa Trời? 야, 교회는 다 나쁜 곳이야, 나쁜 Hội 곳. thánh đều là nơi không tốt cả. 사람을 속이려고 하는 거야. Toàn là lừa dối người ta rồi. 싫어합니다. 복음 전하는 사람들을. Những người đó thì họ không thích những người truyền giao tin lành 우리가 ạ. 복음을 전하면 딱 두 부분으로 나뉘어진다 이 Khi mà 말이에요. chúng ta truyền giao tin lành nó sẽ phân chia ra làm hai ạ. 근데 여기에
누가 이것을 감당하리요 했죠. Thì ở đây có nói ai là người đủ khả năng làm những việc này. 이 엄청난 일을 Công việc rất lớn, to lớn như thế này à? 누가 할 수 있겠냐 이거예요. Ai là người có thể làm à? 복음 전하는 사람은 Người mà truyền giao tin lành à? 비장한 마음을 가져야 됩니다. Phải mang theo tấm lòng bi tráng à? 이 복음 전하는 일은 Công việc truyền giao tin lành à? 가장 위대한 일입니다. Là công việc vĩ đại nhất à? 가장 어려운 Là 일입니다. công việc khó nhất à? 예. 사람의 마음을 누가 바꿀 수 Ai 있겠어요? có thể thay đổi tấm lòng của con người à? 전도하는 건 쉽게 되지 않습니다. Cái việc truyền giảng không dễ dàng gì mà được à? 세상에서도 Kể cả ở trên đời này, 좋은 일, những việc tốt à? 중요한 일, Những việc quan trọng à? 큰 일은 Những việc lớn à? 쉽게 되지 않잖아요. Không có dễ dàng mà được đúng không ạ? 큰 일은 어렵게 돼 있습니다. Những cái việc lớn à thì nó vốn là khó để mà được đạt được. 사람이 구원을 받아서 천국에 간다는 그 일이 Và trong cái việc mà con người nhận được sự cứu rỗi để lên được thiên đàng à? 그게 어떻게 쉽겠어요? Việc đó làm sao mà dễ được à? 많은 어려움이 있습니다. Có 전도할 nhiều 때. khó khăn trong cái quá trình truyền giảng à? 때로는 욕을 먹을 수도 있어요. Đôi khi có thể bị chửi à? 여기 누군가에게는 사망에 이르는 냄새라고 그랬잖아요. Nhưng ở đây có nói là có người là 사망에 이르는 냄새요. có người là dẫn đến mùi sự chết đúng không ạ? 우리가 생명을 전하는데 이게 너무 듣기 싫어서 미워하고 그렇다 이 말이에요. Có nghĩa là khi mà chúng ta truyền giao tin lành ạ, có những người họ rất là ghét nghe, họ ghét nghe đến cái mức thấy như vậy ạ. 누가 이것을 감당하리요? Ai có thể là có khả năng để làm những việc này? 그러니까 구원을 받는 것하고요. Cái việc mà nhận được sự cứu rỗi à? 또 전도자가 되는 것하고는 Và cái việc trở thành người truyền giảng ạ, 다른 nó 문제잖아요. là hai cái vấn đề khác nhau ạ. 우린 다 전도자가 돼야 됩니다. Chúng ta đều phải trở thành người truyền giảng ạ. 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다. Tình yêu thương của Đấng Christ làm cảm động chúng ta. 그 사랑의 감동을 받은 사람이 người mà 전도자가 되는 거예요. người mà được cảm động bởi tình yêu thương của Chúa có thể trở thành người truyền giảng ạ. 하나님 말씀에 붙잡혀 Người mà được nắm giữ bởi lời của Chúa. 바울과 디모데가요 하나님 말씀에 붙잡혀서 살았습니다. Sứ đồ Phaolô và Phi-e-rơ là hai người được nắm giữ bởi lời của Chúa và đã sống ạ. 디모데. Timôthê ạ. 하나님 말씀에 붙잡힌 사람이 Người mà được nắm giữ bởi lời của Chúa 전도자가 되는 거잖아요. trở thành người truyền giảng đúng ạ. 전도하면은 좋은 소리 못 들어요. Khi mà chúng ta truyền giảng thì khó để mà chúng ta có thể nghe được những cái lời hay ạ. 누가 기다려 주는 것도 아니고요. Cũng chẳng phải là ai trông đợi chúng ta việc đó ạ. 반가워하지도 않을 때도 많습니다. Cũng có nhiều khi là họ không có hứng khởi ạ. 누가 이걸 감당하리요? Ai có thể làm được điều này? 그러니까 우리 구원받은 사람이 해야 돼요. Nên những người nhận được sự cứu rỗi chúng ta phải làm ạ. 구원을 받았다는 것은 Việc nhận sự cứu rỗi à? 구원의 가치를 안다라는 거예요. Có nghĩa là biết được giá trị của sự cứu rỗi à? 구원받은 사람은 구원의 가치가 얼마나 큰지를 알고 있습니다. Người mà đã nhận được sự cứu rỗi thì biết được giá trị của sự cứu rỗi nó lớn như thế nào ạ? 주님의 사랑이 얼마나 큰지도 Và 알고 biết được tình 있습니다. yêu thương của Chúa nó lớn như thế nào ạ? 그거를 모르면은 Còn nếu không biết được điều này ạ, 구원받은 사람이 아니에요. thì không phải là người nhận được sự cứu rỗi ạ. 예. 우리가 예수를 보지 못하였으나 사랑하는도다 Dù 이랬죠. chúng ta chưa thấy Ngài nhưng chúng ta vẫn yêu mến Ngài. 그 사랑을 깨달은 사람. Người nhận biết được tình yêu thương ạ. 로마서에 보면 Ở trong sách Roma, 성령으로 말미암아 그리스도의 사랑이 우리 마음에 부음바 되었다. tình yêu thương của Đấng Christ tuôn đổ vào lòng chúng ta. 사랑을 받은 사람, 구원받은 사람. Người mà nhận được sự 사랑을 받은 사람, người mà nhận được tình yêu thương ạ. 사랑을 깨달은 사람. Người mà nhận biết tình yêu thương ạ. 그러니까 그 사랑으로 하나님도 사랑하고 Bởi vậy nên dùng tình yêu thương đó mà cũng yêu thương lại Đức Chúa Trời ạ. 이웃도 Và yêu thương những người xung 사랑하는 quanh ạ. 거예요. 우리가 전도라는 거는 사랑 없이 어떻게 되겠습니까? Cái việc mà chúng ta truyền giảng nếu không có tình yêu thương thì làm sao mà chúng ta truyền giảng được ạ? 하나님을 사랑하니까 전도하는 거예요. Vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời nên chúng ta truyền giảng ạ. 하나님을 기쁘시게 하기 위해서. Vì để làm Đức Chúa Trời vui lòng ạ. 또 그 영혼들을 불쌍히 여기는 것, Và cái việc mà chúng ta thương xót linh hồn đó, 그게 사랑이거든요. đó cũng là tình yêu thương ạ. 사랑은 모든 것을 치유하는 겁니다. Tình yêu thương ạ, chữa lành mọi việc ạ. 사랑이 좋은 거잖아요. Tình yêu thương là cái tốt đúng không ạ? 우리는 그래서 복음을 전합니다. Vì thế nên chúng ta mới truyền giao tin lành ạ. 우리가 열지 않으면 nếu 아무도 들어올 사람이 없어요. như chúng ta không mở thì không có ai đi vào được ạ. 제가 구원을 받고 Khi mà thầy nhận được sự cứu rỗi ạ, 너무 기뻐서 thầy rất là vui ạ. 그 만나는 사람마다 전도를 하고 싶었는데 Nên là thầy muốn truyền giảng cho tất cả những người mà thầy gặp ạ. 한국에 교회가 많잖아요. Ở Hàn Quốc thì lại có nhiều hội thánh ạ. 그래서
하나님을 믿는 사람들을 많이 만날 수 있어요. Nên là 쉽게. có thể dễ dàng gặp được rất nhiều người đi hội thánh à. 그런데 놀라운 것은 Nhưng mà một điều kinh ngạc ở đây à, 성경을 아는 사람이 별로 없습니다. không có mấy người biết về kinh thánh à. 노아 방주 이런 거 이야기해도요. Nếu mà nói về tàu Noe à, 잘 모르더라고요. họ không biết rõ. 네, 성경의 내용 자체를 잘 몰라요. Họ không biết rõ cái nội dung ở trong tổng thể kinh thánh 그리고 à. 정말 영원한 것에 관심 가지고 사는 교회 다니는 사람들 별로 없습니다. Và không có mấy người nào mà quan tâm đến cái điều đời đời để mà sống à. 구원 이야기하면 구원이 뭔지 잘 몰라요. Nếu mà nói về sự cứu rỗi thì họ cũng không biết sự cứu rỗi là gì à. 하나님을 아는 사람들이 많지만 mặc dù 구원받은 có nhiều 사람 người 너무 biết 적어요. mặc dù có nhiều người biết Đức Chúa Trời nhưng có rất ít người nhận được sự cứu rỗi à. 아마 이 베트남에도 Có lẽ ở Việt Nam này à, 야터 다니시는 분들 많을걸요. sẽ có rất nhiều người đi nhà thờ à. 하나님 믿는 사람 많을 겁니다. Sẽ có nhiều người tin Chúa à. 네, 그런데 정말 자기 죄를 깨닫고 Nhưng mà người mà thực sự nhận biết được tội lỗi của bản thân 영원한 속죄를 받은 사람 그거 và nhận 적어요. được sự tha tội đời đời thì có lẽ rất ít à. 그러니까 그 일을 누가 해야 되겠습니까? Vậy thì 그것을 việc- 누가 전해야 되겠습니까? Việc này à, ai sẽ phải làm ạ? Cái việc truyền giao sự thật này là ai phải làm ạ? 그 우리가 해야 돼요. Đó là việc chúng ta phải làm ạ. 나를 따라오너라. Hãy bước theo ta, 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. hãy theo ta, ta sẽ khiến cho các con trở nên tay đánh lưới người. 우리는 사람을 낚는 어부로 부르심을 Chúng ta 받았습니다. đã nhận được sự kêu gọi trở thành tay đánh lưới người ạ. 이 보통 일이 아니에요. Đây không phải là việc bình thường đâu ạ. 이 어부가 돈을 많이 벌더라고요. Ngư dân là một nghề nghiệp kiếm được nhiều tiền ạ. 바다는 보물입니다. 보물덩어리입니다. Biển cả chính là báu vật ạ. 그 안에 보물이 많잖아요. Ở trong biển cả có rất nhiều báu vật đúng không ạ? 많은 물고기를 잡아서 팔면은 Nếu như mà họ bắt được nhiều cá và bán ạ. 예, 한국에서는 어부가 돈을 많이 벌더라고요. Như ở bên Hàn Quốc ạ, làm ngư dân rất nhiều tiền ạ. 힘든 직업이고. Đấy là một cái công việc rất là vất vả. 자, 그것처럼요. Giống như vậy, 예, 우리가 사람을 건지는 것은 cái việc mà chúng ta cứu vớt con người à, 엄청나게 큰 영광하고 연결되어 있는 겁니다. nó liên kết với vinh quang rất lớn à. 가장 이 그리스도인이 가장 기쁠 때가 언제입니까? Cơ đốc nhân vui mừng nhất khi nào à? 사람을 건질 때가 가장 기쁜 거예요. Khi mà cứu vớt linh hồn, đó là lúc mà vui mừng nhất à. 우리 존재의 목적이 사람을 건지는 데 있습니다. Mục đích tồn tại của chúng ta ở trong cái việc đó là cứu vớt linh hồn à. 우리 전도 집회 때 무엇을 위해 사십니까? 이런 질문들을 던지는데요. Trong hội thảo kinh thánh thì thỉnh thoảng đưa ra cái câu hỏi là mình đang sống vì điều gì à? 그리스도인인 우리는 Đối với cơ đốc nhân chúng ta, 무엇을 위해 사십니까? mình đang sống vì điều gì à? 여러분 무엇을 위해 사십니까? Mọi người thì đang sống vì điều gì à? 열심히 돈을 벌어서 Kiếm tiền chăm chỉ à? 좋은 집을 사고 Rồi mua một căn nhà tốt à? 걱정 없이 사는 것. Rồi sống mà không phải lo âu gì. 그것이 인생의 목적입니까? Đó là mục đích đời sống của mình à? 좋은 배우자를 만나서 Hay là mục đích của mình là gặp một người bạn đời tốt, 좋은 가정을 이루는 것이 gây dựng một gia đình tốt? 인생의 목적이십니까? Đó là mục đích của mình à? 우리는 그리스도인으로서 Với tư cách là một cơ đốc nhân thì chúng ta 도대체 나는 왜 살아가고 있는가 한번 질문을 chúng ta hãy 해보셔야 돼요. thử đặt câu hỏi với mình rằng thực sự mình đang sống vì điều gì à? 무엇에 관심을 가지고 살아가고 있는가? Mình đang sống và quan tâm đến điều gì à? 삶의 목적이 도대체 무엇인가 이 Rốt 말이에요. cuộc mục đích đời sống của mình đang là gì à? 자기가 추구하는 삶의 목적대로 사람은 살아가게 돼 있습니다. Con người sẽ sống theo như cái mưu cầu mục đích sống của mình à? 예, 삶의 목적이라는 것은 가장 중요한 것이고 Cái mục đích sống là cái quan trọng nhất trong cuộc đời con 또 người à? 그 사람에게 가장 관심 있는 내용이거든요. Và đó cũng là cái nội dung mà người đấy quan tâm nhất à? 우리는 관심 있는 것을 이야기할 때 즐겁잖아요. Chúng ta sẽ cảm thấy vui mừng khi mà chúng ta nói đến một cái chủ đề mà chúng ta quan tâm à? 관심 있는 거 얘기할 때 괴롭습니까? Khi mà nói về cái chủ đề chúng ta quan tâm thì chúng ta có cảm thấy khổ sở không ạ? 아니요. Không ạ. 관심 없는 것을 얘기할 때 힘든 거예요. Chúng ta sẽ cảm thấy mệt mỏi khi mà nói về cái mà chúng ta không quan tâm rồi ạ. 하나님에 대해서 관심이 많으면요. Nếu như chúng ta quan tâm đến Đức Chúa Trời nhiều ạ, 그거 이야기하는 것이 기쁘거든요. thì khi mà nói về điều đó thì chúng ta cảm thấy vui mừng ạ. 우리 하나님에게도 그렇고 그리스도인에게도 그렇고 Đối với 하나님에게도 가장 기쁜 것이 영혼이 돌아오는 것이고 việc mà Đức Chúa Trời vui mừng nhất đó cũng chính là việc linh hồn quay trở về 우리 với Chúa ạ. 그리스도인에게도 가장 기쁜 것이 영혼이 돌아오는 거예요. Và cái việc mà đối với cơ đốc nhân là vui mừng nhất đó cũng là việc linh hồn quay trở về ạ. 예수님께서 말씀하셨습니다. Như Đức Chúa Giêsu đã nói ạ. 하늘에 너희 이름이 기록된 것으로
기뻐하라. Hãy vui mừng vì tên của các con được ghi ở trên trời. 네, 우리의 이름이 하늘에 Tên của 기록돼 chúng 있어요. ta được ghi ở trên trời ạ. 뭐, 사도들이 Các sứ đồ ạ 정말 과감하게 했습니다. đã truyền giảng một cách rất quả cảm ạ. 그 이유가 무엇입니까? Lý do đó là gì ạ? 하늘에 자기 이름이 있어요. Bởi vì tên của họ ở trên trời ạ. 네, 언제 죽어도 천국 갑니다. Cho dù bao giờ cho họ chết đi chăng nữa thì họ cũng có thể được vào trong thiên đàng ạ. 그리스도인은 그럼요. 인생의 목적을 이룬 사람들이에요. Cơ đốc nhân là những người đã đạt được mục đích đời sống ạ. 하나님이 사람에게 바라시는 것은 딱 한 가지입니다. Điều mà Đức Chúa Trời trông mong ở con người chỉ duy nhất một điều thôi ạ. 구원받고 천국 가는 거 바라시죠. Đó chính là nhận được sự cứu rỗi và đi vào trong thiên đàng ạ. 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하시느니라. Đức Chúa Trời mong muốn tất cả mọi người nhận biết nhận được sự cứu rỗi và nhận biết chân lý. 사람들은 많은 계획과 꿈을 갖고 있을지라도 Cho dù con người có nhiều giấc mơ và kế hoạch đi chăng nữa. 결국에 하나님이 각 사람에게 원하시는 것은 구원받고 천국 가는 거. Nhưng mà 그거 sau cùng 원하시죠? cái việc ở đây cuối cùng là Đức Chúa Trời mong muốn linh hồn có thể nhận được sự cứu rỗi à? 우리는 그 목적을 이룬 사람들이에요. Chúng ta là những người đã đạt được cái mục đích đó à? 여기 살아갈 이유가 사실 없습니다. Thực tế là không còn lý do gì để chúng ta sống ở trên đất này à? 천국에서 하루 빨리 사는 게 좋지 않겠어요? Chẳng phải là cái việc sống ở trên thiên đàng sớm hơn một ngày đó là điều tốt hơn đúng không ạ? 네. 죄 많은 이 세상은 Ở trên thế gian đầy tội lỗi này à? 내 집이 아니라고 했습니다. Đã nói là không phải nhà của chúng ta à? 이 땅에서 하루라도 빨리 죽으면 하루라도 빨리 천국에 가는 건데 Cái việc mà mình có thể chết sớm ở trên đất này là việc mình có thể vào trong thiên đàng sớm ngày đó à? 뭐 죽음이 두렵긴 하지만 Mặc dù 그리스도인에게도 cơ đốc nhân cũng có thể sợ cái chết à? 이 삶이라는 게 정말 귀한 거지만은 Mặc dù cái đời sống này rất là quý báu à? 천국이 어떤 곳인지 안다면은 Nhưng nếu như thực sự biết thiên đàng là một nơi 아마 như thế 빨리 nào 가고 싶을 거예요. thì có lẽ rằng sẽ muốn đi nhanh à? 사도 바울도 그랬습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói như vậy à? 육신을 떠나 차라리 주와 함께 거하는 것이 내 소원이다. Ước mơ của tôi đó là rời khỏi thân xác này và đi đến với Chúa. 사도 바울은요 정말 괴로운 일들이 많았잖아요. Có rất nhiều điều khiến cho sứ đồ Phaolô cảm thấy khổ sở. 고린도후서 1장에 보면은 Như ở trong Cô-đinh-tô 2 à? 살 소망이 다 끊어졌다고 그랬어요. Ở đấy đã nói rằng cái niềm hy vọng sống đã mất hết à? 그 이 땅에 살아가고 싶지 않았을 것 같아요. Có vẻ như là không còn muốn sống ở trên đất 너무 này nữa. 힘든 일이 많아서. Có rất nhiều việc mệt mỏi à? 그리고 천국을 직접 봤잖아요. Và sứ đồ Phaolô cũng đã trực tiếp đi lên thiên đàng và quay trở về đúng không ạ? 야, 천국 정말 아름다운 곳, Ông thấy được thiên đàng là một nơi rất đẹp đẽ, 하나님이 계신 곳, nơi mà Đức Chúa Trời ngự à? 부활의 몸을 입고 Là một nơi mà có thân thể phục sinh à? 온전해지고 Và trở nên trọn vẹn à? 또 하나님의 사랑을 온전히 받는 그곳. Nơi mà có thể nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Trời một cách trọn vẹn. 정말 소망했을 것 같습니다. Có lẽ khi mà thấy được những điều đó thì sẽ rất là trông mong ạ. 근데 이 땅에 남아 있는 이유가 뭐예요? Nhưng mà lý 사도 do 바울이 sứ đồ Phaolô còn ở lại trên đất này là gì ạ? 너희를 위해서 남아 있다. Tôi ở lại vì anh em, 할 일이 남아 있으니까. vẫn còn việc phải làm ở đây. 두 가지죠. 전도하는 có hai 일하고 việc. 교회 세우는 일이에요. Đó là việc truyền giảng và việc xây dựng hội thánh ạ. 우리도 그것 때문에 남아 있는 거예요. Chúng ta cũng đang ở lại vì việc này ạ. 자꾸 헷갈립니다. Thỉnh thoảng thì cứ hay, 그리스도인들도 kể cả cơ đốc nhân cũng hay lẫn lộn ạ. 이 목적을 삶의 목적을 잃어버리고 Nhiều khi là mình quên mất đi mục đích sống của mình ạ. 예, 어떻게 먹고 살까? Mình lại bận tâm vào cái việc làm nào để ăn ngon sống sung túc ạ. 이 땅에서의 계획을 막 세워요. Bắt đầu là gây dựng rất nhiều kế hoạch ở trên thế gian này ạ. 하나님이 주시는 우리 인생의 목적이 있습니다. Có mục đích đời sống mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta 사람을 낚는 어부가 되게 하는 거예요. là việc chúng ta trở nên tay đánh lưới người ạ. 예, 물고기를 잡기 위해서는 바다로 나가야 됩니다. Để có thể bắt cá thì chúng ta phải biết về biển cả. 이 바다는 Biển ạ 무서운 곳이에요. là nơi đáng sợ ạ. 바다에는 풍랑이 있습니다. Ở biển thì có sóng dữ dội ạ. 예, 어부들을 보면 이제 피부가 이렇게 좋지 않아요. Chúng ta để ý ạ, ngư dân thì thường da của họ rất là xấu ạ. 예, 그 바다 바람이 엄청 세거든요. Gió biển thì rất là mạnh. 그 많은 그 풍파를 맞으면서 Họ phải 일을 trải 하기 때문에 vì họ phải làm việc trong cái điều kiện là mà hứng chịu nhiều gió bão, phong ba bão tố ạ. 빨리 늙잖아요, 그죠? Nên là họ già hơn tuổi đúng không ạ? 예, 우리도 이 세상 속에서 많은 풍파를 겪습니다. Chúng ta cũng chịu phải nhiều phong ba ở trên thế gian này ạ. 그 세상 사람들이 겪는 어려움들을 우리
우리도 똑같이 겪잖아요. Và những cái khó khăn mà những người thế gian gặp phải chúng ta cũng gặp phải tương tự thôi ạ. 네, 먹고 사는 문제에서 Ở trong cái 어려움도 vấn 있고 đề ăn và sống thì chúng ta cũng gặp phải khó khăn ạ. 또 이 건강의 문제도 생기기도 Hay 하고 chúng ta cũng có thể gặp phải khó khăn trong sức khỏe ạ. 사람들하고도 많은 문제들이 그렇게 생깁니다. Chúng ta cũng gặp phải nhiều khó khăn giữa con người nữa ạ. 네, 그게 바다예요, 바다. Đó là biển ạ. 예수님과 함께 배를 타고 갔던 제자들도요 큰 풍랑을 만났습니다. Các môn đồ cùng đi với Đức Chúa Giêsu ra biển cũng đã gặp phải phong ba. 막 풍랑 만나니까요 너무 무섭죠. Khi mà gặp phải phong ba bão tố họ đã rất là sợ ạ. 예수님을 깨웠습니다. Họ đã đánh thức Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님 지금 죽게 되었는데 Đức Chúa Giêsu ơi, bây giờ chúng ta sắp chết rồi. 왜 돌아보지 않으십니까? Sao Ngài không có dậy và xem điều này? 그 예수님 일어나셔서요 Đức Chúa Giêsu đã thức dậy. 바람과 파도를 꾸짖으셨어요. Ngài đã quở trách sóng biển và gió ạ. 잠잠해졌어요. Mọi thứ đã trở nên im lặng ạ. 모든 일은요 Mọi việc ạ, 주님이 해결하시는 거예요. Chúa đều giải quyết ạ. 주님이 해결하실 겁니다. Chúa sẽ giải quyết ạ. 예, 어려움이 있다고 하더라도 Cho dù có khó khăn đi nữa ạ, 예, 주님께 맡기십시오. mình hãy giao phó lên cho Chúa. 주님이 하실 겁니다. Chúa sẽ làm ạ. 이 민수기를 쭉 읽다 보니까 Khi mà đọc nội dung ở trong dân số ký ạ, 이 출애굽한 이스라엘 백성들이 dân Israel sau khi mà xuất ra khỏi Ai Cập ạ, 새롭게 만나는 그런 일들이 많이 발생하더라고요. 새롭게 만나는 일. họ đã gặp phải rất nhiều những cái chuyện mới ạ. 예. 그 경험해 보지 못한 일인데 어떻게 해요? Đó là những cái chuyện mà họ chưa bao giờ trải qua thì phải làm nào ạ? 모세에게 이야기합니다. Họ nói với Môi-se ạ. 모세가 하나님께 말씀드립니다. Môi-se trình lên Đức Chúa Trời ạ. 일단 기다리는 거예요. 기다려. Và rồi họ phải chờ đợi ạ. 예. 그러니까 답을 주시더라고요. Và rồi là Ngài ban cho câu trả lời ạ. 우리도 Kể cả chúng ta 잘 모르는 게 있을 수 있거든요. cũng có thể có những cái mình không biết rõ ạ. 처음 만나는 그런 어려움들 Những cái khó khăn mà lần đầu mình gặp phải, 기다려야 돼. 기다려야 mình phải 돼. chờ đợi ạ. 하나님께 맡기고 기다리는 거예요. Mình phải giao phó lên Đức Chúa Trời và 그럼 chờ đợi ạ. 주님이 일어나셔서 Nếu vậy thì Chúa sẽ đứng dậy 바람과 파도를 꾸짖으실 겁니다. và Ngài sẽ quở trách gió và sóng ạ. 잠잠해져요. Mọi thứ sẽ trở nên lặng như tờ ạ. 주님이 하시는 거예요. Đức Chúa Trời làm ạ. 우리가 많은 어려움 속에서 전도합니다. Chúng ta đang truyền giảng ở trong nhiều hoàn cảnh khó khăn khác nhau ạ. 예. 그거 두려워하면 안 됩니다. Mà chúng ta không được sợ hãi điều này ạ. 그 속에는 주님이 함께 하시죠. Trong đó có Chúa ở cùng ạ. 보통 물고기는요. Bình thường ạ, cá 유속이 빠를 때 많이 잡힌대요. người ta nói rằng là khi mà cái dòng nước chảy nhanh ạ thì dễ bắt được cá ạ. 그 해와 달의 인력이 있죠. Có cái lực hút có cái lực hấp dẫn của mặt trăng và mặt trời ạ. 해와 달의 인력으로 Bởi cái lực hấp dẫn của mặt trăng và mặt trời ạ 조수간만의 차가 발생합니다. thì nó sẽ dẫn đến cái việc là thủy triều có cái sự chênh lệch giữa thủy triều lên và chiều xuống ạ. 그러면 이제 물의 속도가 빨라지죠. Và nó sẽ làm cho cái tốc độ nước nó trở nên nhanh, đúng không ạ? 근데 그때가 물고기를 가장 많이 잡을 수 있는 때라고 하더라고요. Thấy bảo rằng thời điểm đó là cái thời điểm mà bắt được cá nhiều nhất ạ. 그러니까 태양과 달이 지구와 일직선이 됐을 때, Khi mà mặt trăng, mặt trời và trái đất nó là một đường thẳng ạ. 네, 그때가 가장 풍랑이 센 때입니다. Thời điểm đó là thời điểm mà sóng biển nó sẽ mạnh nhất ạ. 그러니까 태양은 하나님을 가리키잖아요. Mặt trời là chỉ về Đức Chúa Trời ạ. 우리 달은 그리스도인을 가리키잖아요. Còn mặt trăng là chỉ về Cơ Đốc nhân chúng ta. 우리가 주님 편에 완전히 섰을 때 Khi mà chúng ta đứng hoàn toàn về phía của Đức Chúa Trời ạ. 그때 물고기가 가장 많이 잡히는 Lúc 거예요. đó là lúc mà có thể bắt được nhiều cá nhất ạ. 주님 뜻대로 살기로 탁 작정했을 때 Khi mà chúng ta lên cái kế hoạch là sẽ sống vì Chúa ạ. 주님께 인생을 완전히 다 드렸을 때 Khi mà chúng ta hoàn toàn giao phó cuộc đời của mình lên cho Chúa ạ. 주님이 말씀하시는 것을 다 순종하기로 작정했을 Khi 때 mà chúng ta hoạch định mình sẽ hoàn toàn vâng phục Chúa ạ. 주님 앞에 거리끼는 것을 다 버릴 때요. Và khi mà chúng ta bỏ đi mọi thứ mà vướng bận, khúc mắc ở trước Chúa ạ. 그때 전도자로서 가장 큰 힘이 발휘가 되는 겁니다. Lúc đó chúng ta có thể phát huy được năng lực của mình mạnh nhất với tư cách là một người truyền giảng ạ. 왜냐면 그때 성령이 역사하시거든요. Bởi vì Thánh Linh làm việc thông qua mình ạ. 내 전도하는 것이 말의 지혜로 하지 않는다고 그랬잖아요. Như Kinh Thánh đã nói, việc tôi truyền giảng không phải dựa vào lời nói hay sự khôn ngoan của tôi. 성령이 역사하실 수 있도록 우리는 그렇게 하는 것이 Mà việc chúng ta phải làm ở đây là để cho Thánh Linh làm việc thông qua chúng ta. 그게 잘하는 거잖아요. Đó là việc làm tốt à? 그죠? Đúng không ạ? 다시 마가복음 1장 돌아가 Chúng ta cùng mở lại 보겠습니다. sách Mác đoạn 1 à? 마가복음 Mác à? Đoạn 1. 1장 Mác đoạn 1 à?
17절입니다. Câu 17 ạ. 예수께서 가라사대 나를 따라오너라 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Đức Chúa Giêsu phán với họ: hãy theo ta sẽ khiến các ngươi trở nên tay đánh lưới người. 사람을 낚는 어부가 되기 위해서는 Để có thể trở thành tay đánh lưới người à? 나를 따라오너라. Là hãy theo ta đã. 예수님 따라가야 됩니다. Phải đi theo Đức Chúa Giêsu à? 예수님을 먼저 따라가야 되는 Trước 거예요. tiên là mình phải đi theo Đức Chúa Giêsu à? 그 예수님을 따라가는 게 무엇입니까? Cái việc đi theo Đức Chúa Giêsu là gì ạ? 예수님을 주님으로 받드는 것이 예수님 따라가는 거예요. Cái việc mà tiếp nhận Đức Chúa Giêsu là Chúa chính là việc đi theo Đức Chúa Giêsu ạ. 예, 사도행전 Chúng ta cùng mở công vụ các sứ đồ. 사도행전 2장 Công vụ các sứ đồ đoạn 2 ạ. (36절입니다) Câu 36 ạ. 그런즉 이스라엘 온 집이 정령이 알지니 너희가 십자가에 못 박은 이 예수를 하나님이 주와 그리스도가 되게 하셨느니라. Vì thế cả nhà Israel hãy biết chắc chắn rằng Đức Chúa Giêsu này, đấng mà anh em đã đóng đinh trên thập tự giá, đã được Đức Chúa Trời tôn làm Chúa và đấng Christ. 예, 그리스도는 구세주란 뜻이에요. Đấng Christ Giêsu có nghĩa là đấng cứu rỗi, đấng cứu chuộc ạ. 그리스도 대신 예수님을 통해서 우리가 구원을 받죠. Thông qua đấng Christ Giêsu mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi, đúng không ạ? 근데 그 그리스도 앞에 뭐가 있습니까? Nhưng mà phía trước đấng Christ Giêsu đó thì có gì ạ? 주와. Đây có nói rằng là có Chúa. 주는 주님의 주잖아요. 그죠? Chúa ở đây là nói về Chúa đấy ạ. 우리의 주인이란 뜻이에요. Là chủ nhân ạ. Chúa là chủ nhân của chúng ta. 베드로전서 3장에도 Kể cả ở trong Phi-rơ nhất đoạn 3, 너희 마음의 그리스도를 주로 삼아 거룩하게 하고 ở trong đó cũng nói là nhưng hãy tôn cao đấng Christ là Thánh, là Chúa trong lòng anh em. 나를 따라오너라. Hãy theo ta. 주님을 정말 주님으로 모시는 사람. Người mà thực sự lấy Chúa, phục vụ Chúa, làm Chúa của mình à? 내 인생에 주님으로 모시는 그 사람이 사람을 낚는 어부가 될 수 있는 Người 겁니다. mà thực sự xem Chúa, để Chúa ở trong đời sống mình là chủ nhân, là Chúa của mình thì có thể trở thành tay đánh lưới người à? 사도 바울이 말하잖아요. Sứ đồ Phaolô đã nói à? 내가 그리스도 예수의 사도다. Tôi là sứ đồ của đấng Christ Giêsu. 그런데 그 앞에는 Nhưng mà phía trước cái từ đầy tớ à? 그리스도 예수의 종. Trước cái từ sứ đồ đó là cái từ đầy tớ à? 그리스도 예수의 종, 그리스도 예수의 사도된 나 바울은. Tôi Phaolô, đầy tớ của đấng Christ Giêsu và là sứ đồ của đấng Christ Giêsu. 사도 바울도 그리스도를 주로 받은 거예요. Sứ đồ Phaolô cũng xem để Chúa là chủ nhân, là Chúa của mình ạ. 예. 그 사람이 사람을 낚는 어부가 되는 겁니다. Người đó có thể trở thành tay đánh lưới người ạ. 우리 중에 자기를 위하여 사는 자가 없고 자기를 위하여 죽는 자도 없도다. Trong chúng ta không có người nào vì chính mình mà sống, cũng không có ai vì chính mình mà chết. 맞습니까? Có đúng không ạ? 그것이 주님을 주로 받은 겁니다. Cái việc đó chính là việc để Chúa làm Chúa của mình ạ, làm chủ nhân của mình ạ. 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 Vậy anh em hoặc ăn hoặc uống hoặc làm bất cứ việc gì, 다 하나님의 영광을 위하여 하라. hãy làm tất cả vì vinh quang của Đức Chúa Trời. 그것이 주님을 주로 받은 겁니다. Điều đó là việc mình tiếp nhận Chúa là chủ nhân, là Chúa ở trong đời sống của mình ạ. 주님을 주로 받는다는 것은 순종을 말하죠. Cái việc mà tiếp nhận Chúa là chủ nhân, là Chúa ở trong đời sống của mình, đó là nói về sự vâng phục à? 주여 그리 하지 마옵소서. Lạy Chúa, 누가 xin đừng như 얘기했습니까? vậy. Ai là người đã nói vậy à? 베드로가 이야기했죠. Phi-rơ đã nói đúng không ạ? 주님 말해놓고 Trong khi nói là lạy Chúa, 그렇게 하지 마세요. nhưng mà lạy Chúa, nói Chúa là Chúa đừng làm như vậy. 그 문장이 맞지 않는 겁니다. Cái câu đó nó không có đúng à? 주님이라고 하면 순종하는 문구가 나와야 되죠. Đã nói là lạy Chúa thì đằng sau phải là một cái sự vâng phục à? 이 세상의 상전들은 Những cái người chủ, những người chủ ở trên thế gian à? 세상의 상전들 있죠. Ở trên thế gian có những người chủ, những người sếp đúng không ạ? 실수를 많이 합니다. Sai rất là nhiều ạ. 그래서 뭐 다 따라갈 수는 없어요. Nên không phải cái gì mình cũng có thể là làm theo ạ. 잘못된 것을 요구할 수도 있고요. Có thể là họ yêu cầu những cái sai ạ. 그런데 우리의 주님은 Nhưng mà Chúa của chúng ta 실수 안 하시잖아요. là Ngài không có sai sót đúng không ạ? 주님은 모든 것이 완전하셔요. Chúa là đấng toàn vẹn, hoàn hảo trong mọi việc ạ.
주님 따라가면은 다 성공해요. Nếu như mà chúng ta theo Chúa thì đều thành công ạ. 예, 잘못된 길로 인도하실 수가 없어요. Không thể nào mà dẫn đến con đường sai trái được ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 우리 주님은 완전하시기 때문에 Chúa của chúng ta là đấng hoàn hảo ạ. 주님의 말씀에 우리는 무조건 순종하는 것이 맞습니다. Bởi vậy nên cái việc mà chúng ta vâng phục lời của Chúa một cách vô điều kiện thì đó là điều đúng ạ. 주의 뜻이면 Nếu là ý Chúa 우리가 살기도 하고 죽기도 하리니. thì chúng ta có thể sống cũng có thể chết. 그게 주님을 주인으로 정말 모신 사람의 Đó là người, 합당한 마음이죠. đó là hình ảnh đúng đắn của người thực sự đặt Chúa làm chủ nhân, là Chúa ở trong đời sống của mình. 모든 결정을 주님께 맡겨야 됩니다. Mọi quyết định của mình phải giao phó lên cho Chúa ạ. 모든 일을 mọi 주님 việc ạ. 뜻과 합한지를 확인한 다음에 해야 됩니다. Mọi việc chúng ta phải làm sau khi chúng ta xác minh xem nó có đúng theo ý muốn của Chúa không đã. 주님의 뜻이라면은 Nếu như là ý Chúa ạ, 예, 그거 따라가야 됩니다. thì chúng ta phải đi theo ạ. 예, 도마가 Như Thomas ạ, 우리도 주와 함께 죽으러 가자 이렇게 có 말했습니다. nói rằng chúng ta hãy cùng đi chết với Chúa. 예, 나사로가 죽었을 때 Khi Lazarus chết à, 예수님이 나사로를 살리시러 베다니로 다시 들어가셨습니다. Đức Chúa Giêsu lại đi đến Bethany để cứu Lazarus ạ. 제자들이 말렸습니다. Các môn đồ đã ngăn lại à? 주님 거기서 Chúa ơi, 돌을 던지려고 하는 사람들이 있었는데 ở đó có những người muốn ném đá Chúa, 다시 들어가려고 하십니까? nhưng mà Ngài lại định đi vào đó sao? 거기 가면 돌 맞는 거예요. Vào đó là sẽ bị ném đá à? 제자들도 싫었을 것 같아요. Có lẽ các môn đồ cũng không thích à? 야, 거기 가면 돌 맞으면 얼마나 아픕니까? Nếu mà vào đó bị ném đá đau biết bao. 이 맞으면 사람이 죽습니다. Bị ném đá con người có thể chết đấy ạ. 그런데 도마가요. Nhưng mà Thomas à, 우리도 주와 함께 죽으러 가자. chúng ta hãy cùng đi chết với Chúa. 그 뒤로 다 같이 Rồi 몰려갔어요. sau đó là tất cả cùng nhau kéo ùn đi ạ. 이 하나님 앞에 다 순종하는 그런 마음이 있는 겁니다. Có cái tấm lòng vâng phục Chúa ạ. 우리도 주와 함께 죽으러 가자. Chúng ta hãy cùng đi chết với Chúa. 물론 모르겠어요. 도마가 어떤 마음으로 그런 얘기를 했는지 부정적인 해석도 있거든요. Đương nhiên là mình không biết được thực tâm tấm lòng đó của Thomas như thế nào, bởi vì cũng có thể là mang theo cái tâm can tiêu cực à. 그런데 우리가 교훈받을 수 있는 것은 Tuy nhiên một điều mà chúng ta có thể học được một cái bài học ở đây 한 사람의 말에 là thông qua lời nói của một người 큰 영향력이 있다는 거예요. có thể tạo ra một cái sức ảnh hưởng lớn hả? 항상 부정적인 것도 긍정적인 것도 영향력이 있습니다. Kể cả cái tích cực hay cái tiêu cực ạ, thì nó cũng đều có cái sức ảnh hưởng ạ. 이 교회도 순종하는 사람들을 통해서 Ở trong hội thánh cũng vậy, thông qua những người vâng phục 이 교회 전체가 영향을 받는 mà 거예요. toàn thể hội thánh nhận được cái sức ảnh hưởng ạ. 우리 중에 신앙에 성장하는 사람들을 보면요, Nhìn vào đời sống đức tin trưởng thành của những người anh chị em trong chúng ta, 많은 사람들이 영향을 받거든요. người đó gây ảnh hưởng, tạo được ảnh hưởng cho nhiều người ạ. 주님을 주인으로 모신 그 사람, Người mà đặt Chúa làm chủ nhân của mình ạ, 그 사람이 người đó 어부가 될 수 있습니다. có thể trở thành ngư dân ạ, 사람을 낚는 có 어부가. thể trở thành ngư dân đánh lưới người ạ. 역대상 Chúng ta cùng mở Sử Ký Nhất ạ. 역대상 13장도 보시죠. Sử Ký Nhất đoạn 13. 역대상 13장 Sử Ký Nhất đoạn 13, 1절입니다. câu 1 ạ. 다윗이 천부장과 백부장 곧 모든 장수로 더불어 의논하고 David hội ý với các cấp chỉ huy đơn vị nghìn quân và trăm quân cùng tất cả các lãnh đạo. 뭘 의논했냐면요. Ở đây hội ý cái gì ạ? 하나님의 궤를 예루살렘으로 옮겨오자. Họ hội ý về cái việc là chuyển hòm giao ước của Đức Chúa Trời về Jerusalem ạ. 네, 그 이야기를 들은 백성들의 모습을 보세요. Mọi người hãy nhìn vào hình ảnh của dân chúng khi mà nghe điều này ạ. 2절 Câu 2. 이스라엘의 온 회중에게 이르되 만일 너희가 선히 여기고 David nói với toàn thể hội chúng Israel, nếu các ngươi thấy điều này là tốt. 4절 Câu 4. 뭇 백성이 이 일을 선히 여김으로 온 회중이 그대로 행하겠다 한지라. Toàn thể hội chúng tán thành và làm như thế vì mọi người đều thấy điều đó là phải. 그러니까 이 한국어 성경에는 2절과 4절의 내용이 동일한 단어로 돼 있어요. 선하다, 선히 Ở 여겼다. trong kinh thánh tiếng Hàn thì ở trong câu 2 và câu 4 nó đều sử dụng một cái từ là từ thiện lành ạ.
Nhưng mà tiếng Việt của mình thì có phân rõ ra hai cái từ này là từ tốt và từ phải ạ. 예. 그런데 원어로는 달라요. Ở trong bản gốc ạ thì nó cũng được phân định rõ như tiếng Việt ạ. 2절에 선하다는 câu 토브라는 단어인데 좋다라는 뜻입니다. Ở câu số 2 ạ, thì người ta sử dụng cái từ Hebrew là tobu, có nghĩa là tốt ạ. 4절에 선하다는 Còn cái từ ở câu số 4 ạ, 야샤르라는 단어인데 nó là từ yasharu ạ, 옳다라는 뜻입니다. nó có nghĩa là phải ạ. 그래서 좋게 여기고 옳게 여길 때 Bởi vậy nên khi mà chúng ta suy nghĩ nó là tốt, là phải ạ, 가장 좋죠. thì nó là cái điều tốt nhất, đúng không ạ? 그럴 때 순종이 되는 거예요. Khi nhờ đó từ đấy mà có được cái sự vâng phục ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 좋지 않은데 khi mà mình thấy nó là không có tốt ạ, 그런데 하나님 뜻 같아. nhưng mà có vẻ như cái này là ý muốn của Đức Chúa Trời, 마음에는 원하진 않은데 nhưng mà trong lòng mình thì không muốn, 그런데 Tuy 저게 nhiên, 옳은 것 같아요. có vẻ như cái kia nó là phải. 그때는 복종이 되는 거잖아요. Cái đó là sẽ dẫn đến cái việc là chúng ta phải phục tùng ạ, 그죠? phải thuận phục, 그래서 đúng không ạ? 히브리서 13장에 보면은 Vậy nên trong Hebrew đoạn 13 순종하고 복종하라 이렇게 ở trong 나와요. đó có nói là anh em phải vâng lời và thuận phục ạ. 순종하면 제일 좋고 Cái việc chúng ta vâng lời đó là điều tốt nhất ạ. 또 안 되면 어떻게 해요? 복종해야죠. Còn nếu không được thì thế nào? Thì chúng ta phải thuận phục thôi ạ. 내가 하고 싶지 않은 게 있어도요. Dù có cái mình không muốn làm, không thích làm đi nữa ạ. 하나님 뜻이라면 그거 해야죠. Nhưng nếu là ý muốn của Đức Chúa Trời thì chúng ta phải làm chứ ạ. 그렇지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 하나님의 뜻이 아니면 안 해야 되고요. Còn cái gì không phải ý muốn của Đức Chúa Trời thì chúng ta không làm ạ. 순종이 중요합니다. Cái sự vâng phục là điều quan trọng ạ. 그 마가복음 1장의 내용이 누가복음 5장에도 나오잖아요. Nội dung ở trong sách Mác đoạn 1 và trong Luca đoạn 5 nó cũng xuất hiện, đúng không ạ? 누가복음 5장 한번 찾아볼까요? Chúng ta cùng mở Luca đoạn 5 à? 누가복음 Luca đoạn 5 à? 5장 Đoạn 5 à? 예, 4절입니다. Câu 4 à? 말씀을 마치시고 시몬에게 이르시되 깊은 데로 가서 그물을 내려 고기를 잡으라. Khi giảng xong, Ngài bảo Simon hãy trèo ra ngoài nước sâu, thả lưới để đánh cá. 시몬이 대답하여 가로되 선생이여 우리들이 밤이 맞도록 수고를 하였을 때 얻은 것이 없지만은 말씀을 의지하여 내가 그물을 내리리이다. Simon thưa thầy, chúng con đã làm việc suốt đêm mà không bắt được gì cả, nhưng vâng lời thầy, con sẽ thả lưới. 베드로의 인생을 바꾼 장면이에요. Đây là cái phân cảnh mà thay đổi cả cuộc đời của Phêrô ạ. 순종으로 바뀌어지는 거예요. Sự vâng phục dẫn đến sự thay đổi ạ. 우리 구원받는 것도 순종이라고 나와 있습니다. Cái việc chúng ta nhận được sự cứu rỗi cũng được nói đến ở đây là sự vâng phục ạ. 복음을 믿는 것이 순종이라고 나와 있어요. Cái việc 성경에. mà chúng ta 복음을 믿는 것이 tin 순종. vào tin lành được nói là sự vâng phục ạ. 뭐가 바뀌었습니까? Cái gì nó đã thay đổi đây ạ? 헛된 인생에서 Từ một cuộc đời vô nghĩa 가치 있는 인생으로 바뀌었죠. đã được thay đổi trở thành một cuộc đời. 밤이 맞도록 có ý 수고를 nghĩa, đúng 하였으나 mặc dù 얻은 것이 없지만 mặc dù họ đã vất vả suốt cả đêm, làm việc suốt cả đêm nhưng không bắt được gì cả. 여기에 우리 인생 전체가 들어가 있어요. Ở trong này có nói đến cả cuộc đời của chúng ta đấy ạ. 우리가 평생을 수고하면서 하는 Chúng 겁니다. ta đã sống cả đời và vất vả. 밤새도록 수고했어요, 베드로가. Phêrô đã vất vả suốt đêm ạ, 얻은 것이 없었어요. nhưng mà lại không nhận lại được gì ạ. 우리가 인생의 말년에 Vào những năm cuối đời của cuộc đời ạ, 무엇으로 만족할까요? chúng ta sẽ mãn nguyện bởi điều gì đây ạ? 내가 이렇게 돈을 많이 벌어놨구나. Mình kiếm được nhiều tiền như thế này để lại cho đời. 내가 인생을 이렇게 많이 즐겼구나. Mình đã được tận hưởng cuộc đời với nhiều thú vui như thế này. 어떤 사람 그 핸드폰에 보니까 Có người ở trên màn hình điện thoại ạ. 요즘에 핸드폰은 이제 그 위치가 다 찍히잖아요, 사진에. Dạo gần đây ạ, cái điện thoại của mình nó sẽ định vị thông qua cái bức ảnh của mình đã chụp, đúng không ạ? 그러면 딱 이렇게 지도를 세계 지도가 딱 펼쳐지면서 Nó sẽ hiển thị là những cái bức ảnh mà mình đã chụp là đã đặt chân đến ở trên 자기가 cái 갔던 곳이 쫙 나오거든요. đã đặt chân đến cái đất nước nào ở trên thế giới ạ. Khi mà bấm vào đó thì nó sẽ hiện ra hết ạ. 보니까 세계 여행을 다 다녔어. Nên là thấy rằng nhìn vào đây mình mới thấy rằng mình đã đi du lịch cả thế giới rồi. 세계 지도에 Ở trên bản đồ thế giới đâu đâu cũng có Đó, cái chắc ảnh của là- mình ở đấy. 미국에도 찍혀 있고 Ở Mỹ cũng có mà ở đâu cũng có.
뭐 그걸로 만족이 되겠습니까? Nhưng mà bởi điều đó mình có thể mãn nguyện được không ạ? 인생 말년에 Vào những năm cuối đời ạ. 내가 많은 것을 보고 들었구나. Mình đã được thấy và nghe nhiều điều. 많은 음식들을 경험하고 먹고 마시고 즐겼구나. Mình được ăn nhiều món ngon và được tận hưởng nhiều cái. 아니라니까요. Không ạ. 얻은 것이 없는 거예요. Không nhận được gì từ đó. 그런데 주님을 발견하고 나서 어때요? 바뀌잖아요. Tuy nhiên sau khi mà phát hiện được Chúa thì thế nào ạ? Được thay đổi đúng không ạ? 6절에 Câu 6 ạ. 그리한즉 고기를 애운 것이 심이 많아 그물이 찢어지느니라. Họ thả lưới xuống và bắt được nhiều cá đến nỗi đứt cả lưới. 우리가 주 안에서 수고한 모든 것은 Tất cả sự vất vả của chúng ta ở trong Chúa ạ, 우리를 충분히 만족시킵니다. đủ để làm cho chúng ta được mãn nguyện à. 예. 자금 이후로 주 안에서 죽는 자는 복이 있도다. Phước thay cho những người chết là chết trong Chúa. 계시록에 요한계시록에 Ở 나오잖아요. trong Khải Huyền có nói đến điều này đúng không ạ? 주 안에서 죽는 자는 복이 있다. Phước cho người chết ở trong Chúa. 그 행한 일이 그를 따라갈 것이다. Vì mọi việc người đó làm sẽ theo người đó. 예. 우리가 주 안에서 하는 모든 일은요 Tất cả mọi việc 영원한 chúng ta làm ở trong Chúa đều là được kéo theo đời đời à. 가장 기쁜 일이 영혼을 건지는 일이에요. Việc vui mừng nhất đó chính là việc cứu vớt linh hồn à. 불의한 재물로 친구를 사귀라. Hãy dùng của cải bất nghĩa mà kết bạn đúng không ạ? 그리하면 영원한 처소에서 너희를 영접하리라. Vậy thì anh em sẽ được họ tiếp đãi ở trong nhà đời đời. 예. Tiếp 우리가 đón trong nhà đời đời. 전도한 사람들 보면 참 기뻐요. Nhìn vào những người mà chúng ta truyền giảng thì chúng ta cảm thấy rất là vui đúng không ạ? 우리가 전도한 사람들이 또 이렇게 신앙생활을 잘 하고 있다. 그 소식을 들으면 참 배가 부르죠. Và mỗi khi mà nghe được cái tin là những người mà chúng ta đã truyền giảng đang thực hiện đời sống đức tin một cách chăm chỉ ở trong hội thánh thì chúng ta lại cảm thấy vừa lòng, thỏa nguyện đúng không ạ? 예, 그런 모습을 교회 안에서 볼 때마다 Mỗi khi mà chúng ta thấy được hình ảnh đó ở trong hội thánh 야, 전도하길 잘했다. thì chúng ta lại có suy nghĩ là việc mình truyền giảng là rất đúng. 그런 생각이 들어요. Chúng ta có suy nghĩ vậy à? 그건 영원한 거잖아요. Đó là cái đời đời đúng không ạ? 천국에서도 그 기쁨은 Niềm vui đó 영원히 지속이 되잖아요. sẽ kéo dài vào trong thiên đàng đúng không ạ? 그러니까 의미 있는 인생으로 바뀌는 거예요. Cuộc đời của chúng ta từ vô nghĩa trở thành một cuộc đời có ý nghĩa. 언제요? Khi nào ạ? 순종할 때 바뀌어요. Khi mà chúng ta vâng phục à? 여기 5절에 Câu 5 à? 시몬이 대답하여 가로되 선생이여. Simon thưa thầy. 선생이라고 그랬습니다. Ở đây Simon có nói là thưa thầy à? 8절에 Câu 8 à? 주여. Lạy Chúa. 호칭이 바뀌었죠? Đã thay đổi cách gọi đúng không ạ? 네. 주님을 언제 깨닫냐면요. Mình nhận biết được Chúa khi nào ạ? 순종할 때 깨달아지는 거예요. Khi mà mình vâng phục à? 많이 아는 게 중요한 거 아닙니다. Ở đây việc biết nhiều không phải là quan trọng à? 구원 못 받은 성경 학자들도 얼마나 많은 것을 알고 있는지 몰라요. Kể cả các nhà học giả về Kinh Thánh mà chưa nhận được sự cứu rỗi, họ biết kiến thức về Kinh Thánh nhiều như thế nào ạ? 말도 잘합니다. Họ nói cũng rất hay ạ. 예, 저도 가끔씩 다른 교회 설교를 듣거든요. Thỉnh thoảng thầy cũng nghe bài giảng của hội thánh khác ạ. 근데 구원을 못 받았어요, 보면. Nhưng mà nhìn vào thì thấy là thông qua đó mới thấy họ chưa nhận được sự cứu 근데 rỗi ạ. 얼마나 말을 잘하는지 Nhưng mà họ 몰라요. nói giỏi biết bao, nói hay biết bao ạ. 설득력 있게, Có cái tính thuyết phục ạ. 호소력 있게, 호소력. 사람들한테 확 전달을 잘합니다. Có cái khả năng truyền tải, truyền đạt hay ạ, tốt ạ. 듣고 있으면 막 감동이 되는 설교들도 있어요. Có những cái bài thuyết giảng là nghe mà được cảm động luôn ạ. 그런 게 중요한 게 아니죠. Nhưng mà những cái đó thì không quan trọng đúng không ạ? 얼마나 순종하느냐가 중요한 거예요. Quan trọng ở đây là vâng phục bao nhiêu ạ? 하나를 알아도 Dù biết một ạ. 말씀대로 순종하는 것이 귀한 겁니다. Nhưng mà cái việc mà chúng ta vâng phục theo như lời của Chúa đó là điều quan trọng 그러니까 ạ. 순종하는 사람은 하나님을 깨닫게 돼요. Người mà vâng phục Đức Chúa Trời thì nhận biết được về Đức Chúa Trời ạ. 주님을 더욱 알게 됩니다. Càng biết rõ hơn về Chúa. 그러면서 자연스럽게 나 자신도 알게 되는 거예요. Và rồi tự nhiên ạ mà mình cũng biết về mình ạ. 내가 얼마나 부족한 사람인지. Rằng mình là một người thiếu sót như thế nào ạ. 성경을 배우면 배울수록 Khi mà mình càng học về sách Kinh Thánh ạ 우린 더 낮아지죠. thì sẽ làm cho chúng ta càng trở nên hạ mình xuống đúng không ạ? 야, 나 이것도 알고 저것도 알고 암송도 많이 하고 교만해집니까? Có phải là mình trở nên kiêu ngạo rằng ôi mình cũng làm được cái này làm được cái kia, mình biết cái này cái kia rồi mình học thuộc lòng cả cái này 그거는 cái kia. 순종을 안 해서 그런 거예요. Cái đó là vì mình không vâng phục đấy ạ. 순종하는 거 어려운 거거든요. Cái việc vâng phục nó là điều khó à? 순종해 보면은 Mình mà thử vâng phục à? 하나님 알게 되고 나 자신을 그냥 깨닫게 돼요. Mình sẽ biết về Đức Chúa Trời và tự động mình cũng nhận biết về bản 그러니까 thân à? 베드로가
나를 떠나소서. 나는 죄인으로소이다. Bởi vậy nên Phi-e-rơ mới thưa với Chúa rằng lạy Chúa, xin rời khỏi con vì con là một tội nhân. 9절. Câu 9 à. 이는 자기와 및 함께 있는 모든 사람이 고기 잡힌 것을 인하여 놀라고. Vì Simon và tất cả những người ở đó với ông đều kinh ngạc về mẻ lưới vừa rồi. Cả Gia-cơ và Giăng con CBD, bạn của Simon cũng vậy. 예, 놀라고. Họ ngạc nhiên à. 놀라운 일이 언제 발생됩니까? Cái việc ngạc nhiên nó sẽ xảy ra khi nào ạ? 순종할 때 발생되는 거예요. Khi mà mình vâng phục à? 놀랬어요. Đã kinh ngạc à? 우리도 순종할 때 놀라운 일이 Khi 발생됩니다. mà chúng ta vâng phục thì cái chuyện kinh ngạc cũng xảy ra. 초대교회에 많은 놀라운 일들이 Ở trong 발생됐죠. hội thánh đời đầu ạ, đã xảy ra nhiều chuyện kinh ngạc đúng không ạ? 많은 사람들이 구원을 받았습니다. Nhiều người đã nhận được sự cứu rỗi à? 예수님과 함께 모인 12명의 사람들을 통해서. Thông qua 12 người cùng nhóm với Đức Chúa Giêsu à? 그 12사도가 모일 때만 해도 Mỗi khi chỉ cần 12 sứ đồ nhóm lại với nhau thôi ạ. 이게 이 복음이 이렇게 전해질 줄은 전혀 몰랐을 거예요. Họ hoàn toàn không biết là tin lành sẽ được truyền giao ra như thế này ạ. 지금 정말 놀랍지 않습니까? Chẳng phải bây giờ rất kinh ngạc cái 이 sao ạ? 복음이 전 세계에 가득 찼습니다. Tin lành này đang được truyền giao phổ cập trên toàn cầu à? 생각해 보면 참 놀라운 일이에요. Nghĩ về điều này, đây là một điều rất kinh ngạc à? 우리 가족들이 주님 안으로 들어오는 것도 놀랍잖아요. Cái việc mà gia đình của chúng ta được đi vào trong Chúa cũng là điều kinh ngạc đúng không ạ? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 구원받고 가족들 전도하는 거 참 어렵잖아요. Cái việc mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi rồi truyền giảng cho gia đình là điều rất khó đúng không ạ? 나를 어떻게 생각하실까? Nuka요? 가족들이 Gia đình thì nghĩ gì về mình à? 혼나는 거 아닌가? Liệu có mắng mình không nhở? Trách mình không nhở? 많은 걱정을 하는데 Lo lắng nhiều cái, mình ấy à? 그런데 주 안에 이렇게 있으면은 Nhưng mà khi mà mình ở trong Chúa như thế này à? 때가 되면 Khi mà đến thời điểm à? 가족들이 또 구원을 받고 교회 Gia đình 안으로 của mình cũng nhận được 오잖아요. sự cứu rỗi và đi vào trong hội thánh đúng không ạ? 참 생각해보면 참 놀라운 거예요. Nghĩ về điều này thì nó rất là kinh ngạc ạ. 계속 그런 일들이 계속 생겨요. Những chuyện như vậy liên tục đang được xảy ra. 그런데 Tuy nhiên ạ, 순종해야지만 되죠. chúng ta phải vâng phục thì mới được ạ. 구원받고 자기가 신앙생활을 잘 안 하는데 Trong khi mà mình nhận được sự cứu rỗi, mình không có thực hiện đời sống đức tin hẳn hoi ạ. 어떻게 전도가 되겠어요? Thì làm sao mà truyền giảng được ạ? 순종할 때 놀라운 일이 발생하는 Khi 겁니다. mà chúng ta vâng phục thì sẽ có chuyện kinh ngạc xảy ra. 그래서 나를 따라오너라. Hãy theo ta. 순종하는 사람이 Người mà vâng phục ạ, 사람을 낚는 어부가 되는 거예요. thì có thể trở thành tay đánh lưới người ạ. 그리고 주님은 교회의 머리시기 때문에 Và vì Chúa là đầu của hội thánh ạ. 주님하고 있는 그 자체가 교회 안에 있는 거예요. Cái việc mà ở cùng với Chúa chính là việc chúng ta ở cùng với hội thánh ạ. 나를 따라오너라. Hãy theo ta. 주님께 귀속되는 것을 말하는 거거든요. Ta nói về việc mình hãy trở về thuộc về Chúa ạ. 아가서에 보면은 Ở trong sách Nhã Ca, 내 사랑하는 자는 나에게 속하였고 người yêu dấu của tôi thuộc về tôi, 나는 그에게 속하였노라. tôi thuộc về người ấy, 귀속이에요, 귀속. là trực thuộc ạ. 우리 결혼하면요, 귀속되는 거예요. Khi mà chúng ta kết hôn với nhau là trực thuộc vào nhau rồi ạ. 자유 없어져요. Không còn tự do nữa ạ. 귀속돼요. Là trực thuộc vào rồi ạ. 개인 활동이 없어요. Không có hoạt động cá nhân nữa đâu ạ. 귀속되는 거예요. Là trực thuộc vào rồi ạ. 구원받는 것은 Cái việc mà nhận được sự cứu rỗi ạ, 주님과 입 맞추는 겁니다. là cái việc mà chạm môi với Chúa ạ. 주님과 사랑이 연결되는 겁니다. Là được liên kết với tình yêu thương của Chúa ạ. 그러니까 귀속되는 거예요. Bởi vậy nên là trực thuộc vào với Chúa ạ. 주님께로 우리가 들어가는 거 귀속되는 겁니다. Việc chúng ta đi vào trong Chúa là trực thuộc vào với Chúa ạ. 우리 신약 시대에 가장 중요한 것이 교회예요. Cái điều quan trọng nhất ở trong thời đại Tân Ước đó là hội thánh ạ. 성경은 교회를 굉장히 중요하게 여기고 있습니다. Thánh linh ạ. 성경. Ở trong kinh thánh ạ. 이 성경은 교회를 굉장히 중요하게 여기고 있습니다. Ở trong kinh thánh ạ, xem hội thánh là một cái rất quan trọng ạ. 나를 따라오너라. 주님 따라가면요. Hãy theo ta. Nếu như mà chúng ta theo Chúa 교회 안에 들어가는 거예요. thì là đi vào trong hội thánh ạ. 왜? 주님은 공동체 생활하셨거든요. Vì sao ạ? Vì là Chúa cũng đã thực hiện đời sống toàn thể ạ. 주님이 계신 곳이 거기가 교회예요, 교회. Nơi mà có Chúa ngự cùng ạ, đó là hội thánh ạ. 교회를 중요하게 여기셔야 돼요. Chúng ta phải đặt hội thánh ở trong một cái tầm quan trọng ạ. 사람을 낚는 어부가 되기 위해서는 Để có thể trở thành ngư dân đánh lưới người ạ, 교회와 함께 해야 되는 거예요. thì cần phải đồng hành cùng hội thánh ạ. 각자 나가서 Chứ không phải là mỗi cá nhân phân tán ra đi ra ngoài 사람 낚는 게 아니고요. rồi là bắt cá đâu ạ. 교회와 함께 낚는 거예요. Mà chúng ta cùng đánh bắt
ở cùng với hội thánh à? 주님을 따라가야지만 Chúng ta phải đi theo Chúa à? 그게 될 수 있어요. Thì điều đó mới có thể à? 신앙생활은 개인 생활 아닙니다. Đời sống đức tin không phải là đời sống cá nhân à? 그걸 몸으로도 표현하셨고 Điều đó cũng được thể hiện là thân thể 그걸 신부로도 남편과 신부로도 표현하셨고 và cũng thể hiện qua cái mối quan hệ giữa cô dâu và chú rể à? 그걸 포도나무와 가지로도 Và cũng 표현하셨잖아요. đã được bày tỏ qua cái ví dụ về cây nho và cành nho đúng không ạ? 예, 떨어질 수가 없는 거예요. Là mối quan hệ không có thể bứt rời à? 몸과 마음이 다 교회에 붙어야 됩니다. Cả tấm lòng và thân thể của chúng ta phải ở gắn với hội thánh à? 교회를 중요하게 생각해야 돼요. Chúng ta phải xem hội thánh là quan trọng à? 우리 여러 가지 그런 우리가 속해 있는 그런 그룹이 있습니다. Cũng có những cái nhóm mà chúng ta đang thuộc vào à? 가정도 있고 Có gia đình 또 사회에서의 여러 가지 활동도 hay như ở 있고 xã hội chúng ta cũng có nhiều hoạt động à? 교회 생활도 있습니다. Cũng có những cái đời sống ở trong hội thánh nữa. 신앙생활이라는 건 그걸 다 포함하는 거죠. Đời sống đức tin là bao gồm trong tất cả mọi điều đó đúng không ạ? 그런데 가장 중요한 게 무엇일까요? Nhưng mà cái quan trọng nhất ở đây là gì ạ? 교회입니다. Là hội thánh à? 영국에서 Ở Anh à? 신앙의 박해를 피해서 미국으로 건너간 청교도들이 있죠. Đã có những người thanh giáo tránh khỏi Anh bởi những cái sự bức hại và đi qua Mỹ à? 처음에 교회를 세웠다고 그러죠. Và cái đầu tiên mà họ gây dựng ở trên đất đó chính là hội thánh à? 그리고 학교를 세우고 Rồi sau đó họ thành lập trường học. 그리고 자기 집을 세웠다고. Rồi sau đó họ mới thành lập nhà mình à? 이 초대교회 성도들은 Các tín hữu của hội thánh đời đầu 신앙생활을 하면은 막 잡혀가기도 하고 có thể còn bị bắt khi mà thực hiện đời sống đức tin à? 자기가 갖고 있는 걸 뺏기기도 했습니다. Bản thân còn bị cướp những cái của mình à? 교회를 위해서 그런 거예요. Vì hội thánh mà như vậy à? 교회가 세워져야지만 Hội thánh phải được gây dựng à? 복음이 전해지는 거예요. Thì tin lành mới được truyền giao đi à? 그래서 사단은 Bởi vậy nên Satan à, 어떻게든 교회를 허물려고 합니다. nó làm mọi cách để làm sụp đổ hội thánh à? 교회가 허물어지면 복음은 못 전해요. Bởi vì hội thánh mà sụp đổ thì không có truyền giao tin lành được nữa à? 에베소 교회가 책망을 받았죠. Hội thánh Ephesos đã bị trách mắng đúng không ạ? 예. 첫사랑을 버렸고 Anh em đã đánh mất đi tấm lòng kính mến ban đầu. 그래서 복음의 촛대를 성령의 촛대를 옮긴다고 했습니다. Bởi vậy nên trong Kinh Thánh có nói là Chúa sẽ nhấc và chuyển chân đèn đi đúng không ạ? 교회에서 성령의 능력이 딱 사라지면 Nếu mà quyền năng của Đức Thánh Linh ở trong hội thánh mà biến mất à? 어떻게 복음을 Thì 전하겠어요? làm sao mà tin lành có thể truyền giao được ạ? 못 전한다니까요. Không truyền giao được ạ. 교회가 정말 중요한 거예요. Hội thánh rất quan trọng à? 교회가요 권위를 갖고 있습니다. Hội thánh thì mang theo quyền uy à? 마태복음 18장 Chúng ta cùng 보시면 mở Matthew đoạn 18 à? 마태복음 18장 Matthew đoạn 18. 마태복음 18장 15절에 Matthew đoạn 18 câu 15 à? 내 형제가 죄를 범하거든 가서 너와 그 사람과만 상대하여 권고하라. Nếu anh em con có lỗi với con, hãy gặp riêng và nói cho người ấy biết điều đó. 예, 이 죄는요 그 도덕적인 죄를 말하는 것이 Những cái 아니고 tội ở đây không phải là nói về cái tội mang tính đạo đức à? 예, 아주 큰 죄를 말하는 거예요. 교리적인 죄. Là những cái tội về mặt giáo lý, là những cái tội lớn à? 또 교회에 영향을 주는 그런 죄를 말하는 Và là 겁니다. nói về những cái tội mà gây ảnh hưởng cho hội thánh à? 일단 이런 죄가 있으면 권고해야죠. 권고. Khi mà có những cái tội như thế này thì cần phải khuyên bảo người đó, khuyên răn ạ. 아 이거는 맞지 않고 Điều này không có đúng à? 좀 큰 영향을 미칠 수 있다. Và việc này có thể gây ảnh hưởng lớn à? 16절에 Câu 16 à? 만일 듣지 않고도 한두 사람을 데리고 가서 두세 증인의 입으로 말마다 징탐케 하라. Nhưng nếu người ấy không chịu nghe thì hãy đem một hay hai người đi với con để dựa vào lời của hai hoặc ba nhân chứng mà mọi lời được xác nhận. 그리고 마지막에 17절에는요. Và rồi sau đó cuối cùng như câu 17 이 교회에 말하라 했거든. 교회에. là hãy nói cho hội thánh à. 교회의 말도 듣지 아니하면 Và nếu như mà người đó không có nghe lời hội thánh 이방인과 세리같이 여기라. thì hãy xem người ấy như người ngoại và kẻ thu thuế. 이 천주교에서는요. 교회의 권위가 엄청 크죠. Ở bên Thiên Chúa giáo quyền uy của hội thánh, nhà thờ rất là lớn đúng không ạ? 천주교에서 무서운 징계가 출교예요. 출교. Và cái luật đáng sợ nhất ở bên Thiên Chúa giáo đó là 천주교는
bị tách, nghĩa là bị đuổi ra khỏi đạo à? 그래서 루터가 출교당했잖아요. Bởi vậy nên Luther đã bị đuổi ra khỏi đạo đúng không ạ? 그게 큰 징계거든요. Đó là cái sự sửa phạt, trừng phạt lớn nhất 물론 ạ. 이제 잘못된 방향으로 사용돼서 그런데 Đương nhiên là cái đó là họ đã sử dụng vào cái phương hướng sai ạ. 이 교회에 징계권이 있거든요. Nhưng mà trong hội thánh thì có quyền uy sửa phạt ạ. 이 교회의 권위를 높게 하셨거든요. Chúa đặt quyền uy của hội thánh lên cao ạ. 성경에 만물 위의 교회라고 그랬고 Như Kinh Thánh đã nói, hội thánh được đặt ở trên muôn vật đúng không ạ? 주님의 몸된 교회라고 하셨는데 Như đã nói là hội thánh là thân thể của Chúa ạ. 이 교회가 중요한 거예요. Bởi vậy nên hội thánh quan trọng ạ. 우리가 교회 안에 거해야지만 Chúng ta phải ở trong hội thánh ạ, 복음 전할 수 있어요. thì mới có thể truyền giao tin lành ạ. 교회에 동참해야 돼요. Mình phải đồng hành cùng với hội thánh ạ. 그게 중요한 거예요. Đó là điều quan trọng ạ. 예. 나가서 막 전도하고 싶을 때도 있죠. Cũng có khi là mình muốn ra ngoài và truyền giảng đúng không ạ? 근데 일단은 교회 생활이 돼야 되는 겁니다. Nhưng mà đầu tiên mình phải có được cái đời sống ở trong hội thánh đã. 그리고 이 어부들은 협력을 중요하게 생각하잖아요. Và ngư dân thì xem trọng cái việc hiệp lực với nhau đúng không 이 ạ? 그물이 엄청 무거워요. Bởi vì cái lưới cá nó rất là nặng ạ. 같이 끌어올려야 돼요. Phải cùng nhau kéo lên mới được ạ. 그럼 같이 해야 된다 이 말이에요. Tức là phải cùng nhau ạ. 교회에서 전도할 때 같이 전도해야 돼요. Khi mà ở trong hội thánh truyền giảng thì chúng ta phải cùng nhau làm ạ. 동참하는 거 중요해요. Cùng đồng hành, quan trọng là chúng ta cùng đồng hành ạ. 그 그물 끄는 모습을 보니까 Nhìn vào cái hình ảnh mà kéo lưới ạ, 한 명 한 명이 너무 귀하죠. thấy ạ, từng người rất là quý đúng không ạ? 민수기 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở dân số ký ạ. 민수기 32장입니다. Dân số ký đoạn 32 ạ. 민수기 32장 Dân số ký đoạn 32 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 루벤 자손과 갓 자손은 심히 많은 가축의 떼가 있었더라. Con cháu Ruben và con cháu Gad có rất nhiều bầy súc vật. 그들이 야셀 땅과 길르앗 땅을 본즉 그곳은 가축에 적당한 곳인지라. Họ thấy đất Gia-ê-se và Galaad là đất thích hợp cho việc chăn nuôi súc vật. 5절 Câu 5. 또 가로되 우리가 만일 당신에게 은혜를 입었으면 이 땅을 당신의 종들에게 산업으로 주시고 우리로 요단을 건너지 않게 하소서. Nếu chúng tôi được ơn trước mặt ông, xin ông ban đất này cho các đầy tớ ông làm sản nghiệp. Xin đừng bắt chúng tôi đi qua sông Giô-đanh. 요단강을 중심으로 Lấy trọng tâm là sông Giô-đanh ạ. 요단강 서편이 이스라엘 땅이에요, 그죠? Phía tây của sông Giô-đanh là đất Israel đúng không ạ? 요단강 동편은요. Còn phía đông của Israel ạ, 그 하나님이 약속하신 땅이 아니죠. không phải là vùng đất mà Đức Chúa Trời hứa ạ. 그런데 루벤 그 지파 갓 지파가요 보니까 Nhưng mà bộ tộc Ruben và con cháu của Gad ạ, 이 동편 땅이 너무 좋은 거예요. họ thấy cái vùng đất phía đông này rất là tốt ạ. 자기들이 가축을 키우기가 너무 좋은 거죠. Rất là phù hợp để họ nuôi trồng gia súc ạ. 그래서 거길 달라고 그랬어요. Nên là họ xin là thôi cho chúng tôi vùng đất này đi. 모세가 뭐라고 Nhưng mà 하십니까? Mô-se đã nói gì ạ? 6절 Câu 6. 모세가 갓 자손과 르우벤 자손에게 이르되 너희 형제들은 싸우러 가거늘 너희는 여기 앉았고자 하느냐? Nhưng Mô-se trả lời với con cháu Gad và con cháu Ruben rằng trong khi anh em mình ra trận mà anh em lại ở đây, tại đây sao? 너희가 어찌하여 이스라엘 자손으로 낙심케 하여서 여호와께서 그들에게 주신 땅으로 건너갈 수 없게 하려느냐? Tại sao anh em làm cho dân Israel nản lòng không chịu đi vào xứ mà Đức Giê-hô-va đã ban cho họ? 그러니까 이제 가나안 땅 들어가서 Việc họ đi vào trong đất Canaan 정복 전쟁을 하잖아요. và chinh phục chiến tranh ạ. 거기에 많은 족속들이 살고 Ở 있었으니까. tại đất Canaan thì có nhiều bộ tộc đang sinh sống ạ. 근데 르우벤 갓 자손은 이제 땅을 정하고 Nhưng 여기 mà- 정착하겠다 이 말이에요. Nhưng mà bộ tộc Gad và bộ tộc Ruben thì lại nói rằng chúng tôi định cái vùng đất này rồi, cho chúng tôi vùng đất này đi. 근데 그것이 Nhưng mà điều đó 백성들로 낙심케 하는 일이다라는 là 거예요. cái việc làm cho dân chúng nản lòng ạ. 그래서 Bởi vậy nên 르우벤 자손들이 이렇게 말하죠. con cháu Ruben đã nói như thế này. 그게 아니고 Không, ý chúng tôi là 우리가 그 땅에 다 정착을 한 이후에 sau khi mà chúng tôi định cư ở trên mảnh đất đó rồi, 남자들은
백성들과 함께 끝까지 전쟁에 참여하겠습니다. Chúng tôi sẽ để cho những người nam của mình tham gia chiến tranh với dân chúng cho đến cùng. 그러니까 죄가 없다고 말해요. Nên là họ nói rằng như vậy thì không có tội. 22절에 Câu 22, 20절 câu 20. 모세가 그들에게 이르되 너희가 만일 이 일을 행하여 무장하고 여호와 앞에 가서 싸우되 Môi-se trả lời với họ, nếu anh em làm điều đó, cầm vũ khí chiến đấu trước mặt Đức Giê-hô-va. 22절에 Câu 22. 그 땅으로 여호와 앞에 복종케 하시기까지 싸우면 여호와의 앞에서 이스라엘의 앞에서나 무죄히 돌아오겠고. Và chỉ quay về sau khi đã chinh phục đất ấy trước mặt Đức Giê-hô-va thì anh em đã làm xong trách nhiệm đối với Đức Giê-hô-va và Israel, và khi ấy đất này sẽ là sản nghiệp của anh em trước mặt Đức Giê-hô-va. 이게요 동참하는 책임이거든요. Đây là cái trách nhiệm là phải đồng hành cùng à? 동참, Đồng 참여하는. hành cùng à? Tham dự và cùng à? 우리는 주님의 몸된 지체이기 때문에 Chúng ta là những chi thể ở trong thân thể của Chúa, thế nên ạ, 개인이 아니거든요. chúng ta không phải là cá nhân ạ. 개인이 될 수가 없잖아요. Mình không có thể trở thành cá nhân được ạ. 연결돼 있단 말이에요. Chúng ta được liên kết với nhau ạ. 가정에서 Ở trong gia đình ạ, 가족 구성원 중에 한 사람 아프면요 다 연결되죠. nếu như mà một thành viên trong gia đình bị đau thì cả gia đình đều được liên kết, đúng không ạ? 가족 중에 아버지가 화를 잘 내면은 Ví dụ trong gia đình mà người ba hay nổi cáu à, 가족들이 다 막 무서워요. thành viên trong gia đình thì đều rất là sợ, đúng không ạ? 연결돼 있단 말이에요. Nó được liên quan với nhau, liên kết à? 교회도 마찬가지입니다. Hội thánh cũng vậy à? 각자 개인이 아니고요. Không phải là mỗi cá nhân đâu ạ. 예. 주님의 한 몸입니다. 한 몸. Chúng ta là một thân thể của Chúa ạ. 연합된 몸이요. Là một thân thể được liên kết với nhau ạ. 이 몸은요. Thân thể này ạ, 항상 다 연결돼 있고 같이 하잖아요. luôn được liên kết với nhau và cùng làm với nhau, đúng không ạ? 동참하는 것이 Cái việc mà 중요한 đồng 거예요. hành cùng là điều quan trọng ạ. 그게 협력이잖아요. Đó là hiệp lực ạ. 그래서 우리 전도 집회 있잖아요. Bây giờ chúng ta đang có hội thảo kinh thánh ạ. 같이 동행해야 돼. Chúng ta 동참해야 phải 돼. cùng đồng hành ạ. Cùng tham gia vào ạ. 낙심케 하면 안 됩니다. Chúng ta không được làm nản lòng người khác ạ. 교회를 낙심케 하면 안 Chúng ta 됩니다. không được làm hội thánh nản lòng ạ. 같이 다 참여하면은 Nếu như mà tất cả chúng ta cùng tham gia ạ, 문제가 없잖아요. thì không có vấn đề gì, đúng không 얼마나 ạ? 좋아요. Tốt biết bao ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그게 우리에게 주어진 큰 일이에요. Đó là việc lớn được giao cho chúng ta. 같이 하는 거예요. Cái việc làm cùng nhau 뭐 ạ. 어떤 분은 이런 생각할 수도 Có người có 있습니다. thể suy nghĩ như thế này ạ. 내가 전도하는 사람도 없는데 Mình đâu có ai để truyền giảng đâu. 조금 뭐 적당히 가도 되지 않을까? Cho nên là đi vừa vừa thì cũng được. 내가 직접 전도한 사람 없으니까 Tại vì mình đâu có người nào trực tiếp mình truyền 그럴 수 giảng đâu. 있잖아요. Nên là có thể suy nghĩ như vậy ạ. 그런데 아니라고요. Nhưng không phải ạ. 이건 그물로 같이 고기를 낚는 거기 Đây 때문에 là cái việc mà chúng ta cùng kéo lưới lên để đánh cá. 사람이 많으면 많을수록 훨씬 그물을 올리기가 쉽겠죠. Càng nhiều người thì sẽ càng dễ dàng kéo cái lưới lên hơn ạ. 동참하는 게 중요한 거예요. Quan trọng là chúng ta cùng đồng hành ạ. 제가 이제 그 한국에서 제 운전을 좀 잘합니다. Như ở bên Hàn Quốc thì thầy cũng chạy xe tốt ạ. 네. 그 한국에서 이제 큰 차를 교회마다 갖고 있는데 Mỗi hội thánh thì đều có những cái xe lớn để vận hành ạ. 어떤 일이 있으면 이제 운전해서 전국을 가죠. Khi mà có việc gì thì có thể là vận hành cái xe đó để chạy toàn quốc ạ. 네. 누가 가족들이 Ví 돌아가셨으면 dụ như là có gia đình của anh chị em nào đó mất, 그럼 가는 거예요. rồi sau đó đến đấy ạ. 서울에서 Từ Seoul 부산도 가고 đến Busan, 목포도 가고 đi cả Mokpo, 얼마나 멀어요. xa biết bao ạ. 밤에 퇴근하고 이제 가는 거죠. Ban đêm tan làm đi về là đi luôn ạ. 그럼 잠깐 30분 1시간 Nghỉ được khoảng 30 phút, Đấy. 1 tiếng, 교제하고 thông công, 올라와야 돼요. rồi xuống đấy ạ, sau rồi đi lên lại ạ. 그럼 제가 운전을 다 해요. Rồi sau đó còn lại là thầy phải chạy xe ạ. 근데 이렇게 운전을 하면서 Và khi mà chạy xe ạ, 어떤 분이 có người 이렇게 불평을 하시는 거예요. bất bình ạ. 뭐 불평이 뭐 장난스럽게 Ý người nói chung là vừa nửa đùa nửa thật, 너무 피곤해. nói là mệt thế, 왜 이렇게 멀어? sao xa thế. 근데 제가 운전을 하잖아요. Nhưng mà thầy thì đang chạy xe ạ. 나도 뒤에서 앉아 있으면 좋겠다. Thầy cũng có suy nghĩ là ước gì mình được ngồi đằng sau. 그러면서 그런 생각이 들었어요. Nói chung là lúc đấy có cái suy nghĩ như vậy ạ. 동참하는 거 쉬운 건데 Cái việc đồng hành cùng nhau là việc dễ mà.
그냥 차만 타면 되잖아요. Chỉ việc đi xe cùng là được mà. 그러면 그거 도착하잖아요. Như vậy thì mình sẽ đến nơi mà. 차에서 뭐 말씀 들어도 되고, Ở trong xe mình có thể nghe bài 교제해도 giảng, 되고, có thể thông công, 좀 자도 되고. có thể ngủ à. 운전 제가 다 하니까. Tại vì xe chạy là toàn thể chạy rồi còn gì nữa. 동참하는 건 너무 쉬운 건데 Cái việc đồng hành cùng là việc rất dễ mà. 왜 안 가실까? Thế sao không đi vậy? 가기만 하면 되는데. Chỉ cần đi là được mà. 운전하는 사람도 Có 있잖아요. người chạy xe cho rồi còn gì. 제가 그때 이제 깨달아진 거는 Nên là cái điều mà thầy nhận ra được lúc đấy à. 아, 동참하는 건 쉬운 거다. Cái việc đồng hành cùng là việc dễ à. 너무 쉽잖아요. Rất là dễ đúng không ạ? 오기만 하면 되잖아요. Chỉ cần đến là được đúng không ạ? 다 준비하는 사람들 다 준비합니다. Những người chuẩn bị là người ta chuẩn bị hết rồi à. 준비하는 게 어려운 거지. Cái việc chuẩn bị thì nó khó chứ. 동참하는 거는 쉬운 거예요. Chứ cái việc tham gia cùng nó là việc dễ à. 상대적으로 Về mặt là 준비하는 것에 비해서는 참여하는 것은 쉬운 거잖아요. 그렇죠? nói chung là so với cái việc chuẩn bị thì cái việc mà tham gia vào cùng ạ nó 그래서 dễ hơn ạ. 이게 참여하는 것이 Cái việc mà tham gia cùng ạ 이게 중요한 거예요. 이게 là việc 협력이에요. quan trọng, là cái việc hiệp lực đấy ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 그게 사람을 낚는 어부의 역할입니다. Đó là vai trò của ngư dân đánh lưới người ạ. 그리고 이 어부는요 인내심이 필요한 직업인 것 같아요. Và ngư dân là một nghề nghiệp mà cần phải có cái tính kiên nhẫn, nhẫn lại ạ. 물고기를 기다려야 되잖아요. Phải chờ cá. 밤새도록 베드로가 그물을 몇 번이나 올렸을까요? Liệu rằng trong đêm đấy ạ, Phi-e-rơ đã nhấc cái lưới lên bao nhiêu lần ạ? 여러 번 올렸을 거예요. Có lẽ là nhấc nhiều lần ạ. 근데 그 그물이 무겁잖아요. Nhưng mà cái lưới đấy nó rất là nặng. 그 그물 무거운 그물을 막 올렸는데 Mỗi lần kéo được cái lưới nặng lên, 아무것도 없어요. thấy là nó chả có gì trong lưới cả. 그 마음이 얼마나 허무하겠어요. Trong tấm lòng cảm thấy hụt hẫng biết bao ạ. 우리 전도할 때 Khi mà chúng ta truyền giảng ạ, 얼마나 많은 빈 그물을 올려야 되겠습니까? chúng ta phải mất cũng biết bao nhiêu lần lôi cái lưới cá lên mà không có con nào ạ. 약속을 받았는데요. Rõ là hứa rồi, 약속을 취소하는 거예요. lại hủy ạ. 오기로 약속을 그렇게 했는데 Rõ là hứa đến rồi, 뭐 내가 이러저러해서 못 lại nói 가요. là vì thế này vì cái kia là không đến được. 그 실망이 됩니다. Nên thành ra là mình thất vọng ạ. 그런데 어쩔 수 없어요. Nhưng mà cũng không còn cách nào ạ. 그게 어부, 사람을 낚는 어부예요. Đấy vốn là cái của tay đánh lưới người ạ. 빈 그물을 여러 번 올려야 됩니다. Nhiều lần mình phải trải qua cái việc là kéo cái lưới lên không có gì cả. 언젠가 그 그물에 Nhưng mà đến một lúc nào đó thì ở trên cái lưới của chúng ta 하나님이 많은 고기를 몰아주실 때가 올 거예요. sẽ đến lúc mà Đức Chúa Trời gom cho chúng ta rất nhiều cá ở trong cái mẻ lưới đó. 그때까지 우리는 빈 그물 올리는 거예요. Cho đến lúc đó thì chúng ta phải trải qua cái quá trình là kéo lưới không có gì ạ. 예, 그리고 어부들은요 물고기에 대해서 잘 Và 알잖아요. ngư dân thì biết rõ về cá đúng không ạ? 이거는 뭐고, 이건 뭐고. Con này là con gì? Con này là con gì? 다 알아, 다 알아. Biết hết ạ. 이 물고기가 뭘 믿기를 좋아하고. Con này thì nó thích mồi gì, con kia thích mồi gì. 우리도 전도하다 보면 그렇게 되죠. Khi mà chúng ta truyền giảng thì chúng ta cũng thấy được điều đấy 이 đúng không ạ? 이 사람한테 이 사람 관심 있는 게 뭐다. Với người này thì người này quan tâm cái gì? 그런 것들을 잘 알게 Để 된다니까. chúng ta biết rõ được những cái đấy ạ. 그 적절한 말도 딱 할 수 있게 돼요. Dựa vào đó mà chúng ta có thể nói được những cái lời phù hợp với cái người đó ạ. 처음에 전도할 때는 되게 어렵잖아요. lúc 할 đầu mới 말도 truyền giảng 많지 않고. thì khó đúng không ạ? Chúng ta không biết gì để nói, cũng sai sót nữa. 네, 그런데 그 물고기에 대해서 잘 알게 되죠. Nhưng mà chúng ta sẽ đến một thời điểm mà biết rõ về con cá đấy ạ. 또 어부라는 것 자체는 부지런하고 성실한 사람이에요. Và ngư dân ạ, chính cái nghề nghiệp này là một cái nghề nghiệp chăm chỉ, siêng năng đúng không ạ? 보통 어부들이 새벽에 나가더라고요. Bình thường thì ngư dân hay đi làm vào sáng sớm đúng không ạ? 한 새벽 3시, 4시 막 Chắc là hình 나가요. như là khoảng 3-4 giờ sáng gì đó là 왜냐면 đã được đi 그때가 ra ngoài biển rồi ạ. 가장 고기가 잘 잡히니까. Bởi vì lúc đấy là cái lúc mà bắt được nhiều cá nhất ạ. 우리도 Chúng ta 성실한 사람 돼야죠. phải trở thành những người siêng năng đúng không ạ? 기본입니다, 기본. Đấy là cơ bản rồi ạ. 직장에서 전도하려면 Để của chúng ta có thể truyền giảng được ở nơi làm việc ạ. 당연히 성실한 사람이 돼야 됩니다. Thì đương nhiên là chúng ta phải trở thành những người siêng năng ạ. 또 힘든 일을 두려워해서는 안 Và 되잖아요. chúng ta không được sợ những cái công việc mệt mỏi, khó khăn đúng không ạ? 어부는 힘든 거 두려워하지 않습니다. Ngư dân thì không sợ những cái việc mệt mỏi, nặng nhọc ạ. 그렇죠? 힘든 일이잖아, 일 자체가. Công việc thì nó rất là nặng nhọc đúng không ạ? 우리도 Chúng ta 힘든 거 두려워하면 안 됩니다. không được sợ những cái nặng nhọc ạ. 네, 그러면 주님의 일이 많이 제한이 되잖아요. Nếu như mà chúng ta sợ thì công việc của Chúa nó sẽ bị hạn chế đúng không ạ? 설마 주님이 죽이겠습니까? Liệu rằng Chúa lại giết chết sao? 죽이시겠어요? Liệu rằng Chúa giết chết sao? 봉사를 많이 시켜서 죽이시겠어요? Liệu rằng Chúa cho mình nhiều công việc phục vụ để giết chết mình sao? 아니죠. Không ạ. 네, Đúng ạ. 그럴 리가 없죠. Không có chuyện như vậy đúng không ạ? 안 죽습니다. Mình không chết đâu ạ. 그리고
주님을 가장 중요하게 여기는 그 사람이 어부가 되는 거죠. Và người mà xem Chúa là quan trọng nhất thì trở thành ngư dân ạ. 예. 나를 따라오너라. Hãy theo ta, 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 ta 하리라. sẽ làm cho con trở nên tay đánh lưới người. 그 말을 들으니까 Và khi mà nghe lời đó, 그물을 버려두고 예수님을 쫓아갔어요. họ đã liền bỏ lưới xuống và đi theo Đức Chúa Giêsu ạ. 그 그물은 생업이잖아요, 생업. Cái lưới đó chính là cái kế sinh nhai đúng không ạ? 우리 생업이 얼마나 중요합니까? Kế sinh nhai của chúng ta là cái quan trọng biết bao ạ. 예. 그걸로 온 식구들이 먹고 사는 거예요. Đó là cái để nuôi sống cả gia đình ạ. 예. 근데 그보다 더 중요한 게 Nhưng mà 있다는 có 거죠. cái được quan trọng đặt để quan trọng hơn ạ. 성경에는 부친을 세베대의 아들들이 그 부친을 버려두고 예수를 쫓았습니다. Các con trai của CBD ạ, thì đã bỏ lại cha mình và đi theo Đức Chúa 예, 이거 Giêsu. 오해하면 큰일 나죠. Nhưng mà chúng ta hiểu lầm ở đây thì không được 예, đâu đúng không ạ? 아이고, 뭐 부모님을 버리냐 Chúng ta mà hiểu lầm thành theo cái nghĩa là bỏ cha mẹ đi thì không 그런 được 뜻이 đâu ạ. 아니죠. Không phải cái nghĩa đó ạ. 주님을 훨씬 더 중요하게 생각하는 그것을 말하는 Mà ở 거예요. đây đang nói về cái việc là Chúa được xem là quan trọng nhất ạ. 주님은 복의 근원이시기 때문에 Vì Chúa là cội nguồn của phước lành ạ. 예, 주님 뜻대로 했을 때 Nên là khi mà chúng ta đi theo ý muốn của Chúa ạ, 결코 나쁘게 되지 thì 않습니다. tuyệt đối không có xấu, không có điều gì là xấu ạ. 그것이 온 가족이 복 받는 Mà 길이에요. đó là con đường khiến cho cả gia đình của chúng ta được phước ạ. 그렇지 않으면은 주님이 그렇게 요구하실 리가 없어요. Nếu không phải là như vậy thì không có chuyện gì mà Chúa lại yêu cầu điều đó ạ. 훨씬 더 중요한 일이 있어요. Có việc còn quan trọng hơn rất nhiều ạ. 주님은 훨씬 더 중요하신 분이에요. Chúa là đấng quan trọng hơn rất nhiều ạ. 예, 그 마음이 있는 사람, Người mà có tấm lòng như vậy ạ, 예, 그 사람이 사람 낚는 어부가 되는 người 겁니다. đó có thể trở thành tay đánh lưới người ạ. 베드로가 어부였으니까 Vì Phêrô là ngư dân ạ. 사람 낚는 어부라고 했죠. Và đây đã được nói là ngư dân đánh lưới người đúng không ạ? 여기 회사원도 있고 Ở đây cũng có nhân viên văn 선생님도 phòng, 있고. cũng có giáo viên, 사람 낚는 선생님도 있고 cũng có giáo viên đánh lưới người, 사람 건지는 가정 주부도 있는 겁니다. cũng có nội trợ đánh lưới người. 그 사람을 건지는 사람이다. 이게 얼마나 위대한 말이에요. Cái việc mà cứu vớt con người ạ, đó là một cái câu nói vĩ đại và đáng tự hào như thế nào ạ? 그리고 이 어부들은요, Và ngư dân ạ, 이 바다를 경외한다고 그러죠. 바다를 경외합니다. 경외. kính trọng biển cả. 바다가 그 정말 두려운 존재잖아요. Biển cả là cái rất là sợ hãi, đáng sợ đúng không ạ? 하나님에 대한 두려운 마음이 있어야 되거든요. Mình phải có tấm lòng sợ hãi Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 경외하는 마음이 있어야 되는 Mình 겁니다. phải có tấm lòng kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 그게 사람을 낚는 어부입니다. Đó chính là ngư dân đánh lưới người ạ. 우리 내일부터 전도 집회가 Từ 있는데요. ngày mai chúng ta sẽ có hội thảo kinh thánh rồi ạ. 네, 우리 다 동참하는 사람들로 Tất cả chúng ta phải trở thành người cùng tham gia, 복음에 동참하는 겁니다. 그죠? cùng tham gia đồng hành vào trong công việc truyền giao tin lành đúng không ạ? 예. 이 지난 시간에 우리가 그 기차 1등석, 2등석, 3등석 말씀드렸잖아요. Tuần trước chúng ta đã được nghe câu chuyện về chiếc tàu hỏa với 3 vị trí số 1, số 2 và số 3 đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 1등석은 비싼 Chỗ 좌석. ngồi số 1 là chỗ ngồi đắt nhất, mắc tiền nhất. 기차가 고장 나면은 Nếu như mà tàu hỏa bị hư thì thế nào ạ? 안 내려도 돼요. Thì không cần phải xuống tàu ạ. 네, 2등석, 3등석은 Nhưng mà người mà ngồi ghế số 2, số 3 일단 내려야 된다고 그랬죠. trước tiên là phải xuống tàu đúng không ạ? Nếu mà nó bị hỏng. 그리고 2등석 손님들은 구경해도 되는데 Người số 2 xuống tàu thì chỉ việc đứng ngó nghiêng ở đấy thôi. 3등석 손님은 어떻게 해야 돼요? Nhưng mà khách ngồi vị trí số 3 thì phải thế gì ạ? 같이 기차를 고쳐야 Phải 돼요. cùng sửa tàu đúng không ạ? 우리 교회 안에서도 세 종류의 성도들이 있다고 그랬죠. Như được nói là trong hội thánh của chúng ta thì cũng có ba kiểu người ạ. 섬김받는 성도. Những tín hữu là muốn được phục vụ ạ. 뭐 주로 이제 새신자들은 Chủ yếu thì những tín hữu mới ạ 이렇게 섬김받는 걸 좋아하잖아요. thì thích được phục vụ đúng không ạ? 그리고 교회에 오긴 하지만은 멀찌감치 구경하는 성도. Và cũng có những tín hữu là mặc dù đến hội thánh ạ nhưng mà cũng chỉ là khoanh tay ngó nghiêng thôi ạ. 그리고 세 번째 성도는 Và những tín hữu số 3 같이 참여해서 là cùng tham gia vào 같이 고치는 và cùng sửa, 수고하는 cùng 성도. vất vả.
우리가 설교 들을 때도 마찬가지예요. Khi mà chúng ta nghe bài giảng cũng vậy à? 예. 이게 설교를 감상하잖아요. Chúng ta mà chỉ nghe giống như là đang chúng ta đang chỉ như là một cái điều mà chúng ta 그러면 cảm 내가 아냐 모르냐 이거 따집니다. cảm nhận thôi ạ, thì chúng ta sẽ xem xét xem mà chúng ta đánh giá là mình có biết điều này hay 오늘 không. 설교는 새로운 설교네. Hôm nay bài giảng mới nhỉ? 내가 처음 들었네. Lần đầu tiên mình nghe lời này. 내가 아는 설교냐 아니냐. Mình sẽ đánh giá xem là cái bài giảng này mình có biết hay không 근데 ạ. 사실은 설교는요. Nhưng mà thực tế bài giảng ạ, 예, 행하는 것에 중점이 있거든요. cái trọng tâm điểm ở đây nó là để chúng ta làm theo ạ. 내가 저걸 행하고 있냐 이거예요. Chúng ta phải xét xem là chúng ta đang có làm theo điều đó hay không. 그러면 항상 설교 아래서 겸손할 수 Nếu 있어요. vậy thì chúng ta sẽ luôn khiêm tốn ở dưới lời bài giảng ạ. 이 특별히 이제 수요 말씀 같은 경우에 Đặc biệt bài giảng thứ tư ạ. 우리 이호환 목사님 Mục sư Iohan ạ, 중요한 얘기를 계속 반복해서 말씀하시거든요. liên tục nói đi nói lại những cái nội dung quan trọng ạ. 저 한국에 있을 때는 잘 몰랐어요, 제가. Khi mà ở bên Hàn Quốc thì thầy không biết rõ điều này ạ. 저도 이제 저거는 예, 같은 얘기 또 하시네. Cũng có khi là thầy suy nghĩ là mục sư lại chia sẻ cái điều mà chia sẻ rồi này. 왜냐면 전도 집회 끝나고 또 하시는 말씀 똑같고 이렇게 하시니까. Vì sau hội thảo kinh thánh thì mục sư cũng chia sẻ cái điều tương tự. 근데 사실은 그거를 그대로 살고 있냐 이거예요. Nhưng mà điều quan trọng ở đây là mình có đang sống theo như vậy hay không ạ? 그러면 설교가 다르게 들려요. Nếu vậy thì mình sẽ nghe cái 그리고- lời bài giảng đó nó khác ạ. 그리고 그 말씀대로 그대로 사신 분이 평생을 사신 분이 말씀하시잖아요. Và 이호환 목사님이. mục sư Iohan là người sống cả đời theo như lời của Chúa và giảng về điều đó ạ. 그러니까 들리는 거예요. Nên là khiến mình mới lắng nghe được ạ. 예. 같은 이야기를 해도 계속 들리는 거예요. Dù là cùng nói một điều ạ, nhưng mà liên tục nghe được ạ. 그거는 듣는 사람의 마음에 달려 있는 거예요. Nó phụ thuộc vào cái người nghe ạ. 설교는 행함의 관점에서 봐야 돼요. Cái bài giảng chúng ta phải nhìn ở quan điểm 전도 làm 집회도 theo. 마찬가지예요. Hội thảo kinh thánh cũng vậy ạ. 예. 전도 안 하잖아요. Nếu như mà mình không truyền giảng ạ, 그리고 동참하는 것 자체를 전도라고 생각 안 하면 và nếu như mà mình không có xem cái việc đồng hành cùng là việc truyền giảng ạ, 다른 동네 이야기예요 이게. thì chúng ta sẽ xem nó giống như là câu chuyện của làng khác ạ. 이 사이공 교회에서 전도 집회 있대. Thế bảo ở Hội Thánh Sài Gòn có hội thảo kinh thánh kìa. 나는 이번에 전도 안 하니까. Hồi lần này mình không truyền giảng, 이게 안 들린다니까요. mình sẽ không có lọt tai ạ. 내용을 다 알고 있는데 어떻게 들어요? Biết hết nội dung rồi thì lọt tai sao được ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 새로운 거 듣고 싶은 거예요. 새로운 Mình 거. muốn nghe cái gì mới ạ? 그럼 새로운 거 없나? Không có cái tài liệu gì mới à? 재밌네. 새로운 거 나면 재밌어. Cái gì mới thì mình thích, cái gì mới mình mới thấy thú vị. 근데 전도하는 사람은 달라요. Nhưng đối với người truyền giảng thì khác ạ. 전도하는 사람은 Người mà truyền giảng ạ, 내가 그 전에 들었던 거 그거 듣고 싶거든요. muốn nghe lại những cái mà trước đây mình nghe ạ. 그걸 들려주고 싶거든요. Muốn cho người kia nghe lại những cái điều mà mình đã nghe 그리고 kia. 사람들이 잘 듣고 있는가 그거에 관심이 Và 많아요. quan tâm nhiều đến cái việc là không biết cái người kia nghe có tốt không. 이거 진짜 사실인데 이거 듣고 깨달아야 되는데. Cái này là sự thật, người này phải nghe và nhận biết được. 그러니까 지루하지 Nên 않거든요. là không có cảm thấy chán ngấy ạ. 이 복음에 동참돼 있어야 됩니다. Mình phải đồng hành vào trong việc truyền giao tin lành ạ. 같이 전도자의 입장으로 금을 끌어올려야 되는 거예요. Mình cần phải cùng ở trong lập trường là người truyền giảng và cùng kéo lưới ạ. 그게 3등석에 있는 손님이요. Đó là khách ngồi vị trí số 3 ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 같이 일 해결하는 Cùng 겁니다. nhau giải quyết công việc ạ. 예, 그리고 천국에 들어가면 Và khi mà vào thiên đàng ạ, 뒤로 돌아가. quay ra đằng sau, 예, 이거 완전 바뀌는 거예요. hoàn toàn thay đổi ạ. 이 땅에서 수고를 많이 해야 되죠. Chúng ta phải vất vả nhiều ở trên đất này ạ. 예, 잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 주님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con cảm tạ ơn Chúa. 저희에게 귀한 기회를 주시고 또 주님 위해서 수고할 수 있는 시간 주셔서 Chúng con 감사드립니다. cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con thời gian quý báu và ban cho chúng con cơ hội để có thể làm vì công việc của Chúa. 주님 말씀대로 사는 것이 때로는 어렵고 또 힘든 일입니다. Việc làm theo lời của Chúa đôi khi là việc khó và vất vả. 그러나 Tuy nhiên, 주님께서 같이 짐을 지어주시고 주님께서 같이 동행해 주심으로 저희들 위로해 주시는 것 잘 알고 있습니다. nhưng vì Chúa cùng gánh vác gánh nặng cho chúng con nên chúng con nhận biết được sự an ủi của Chúa. 주님 저희들을 사람을 낚는 어부로 불러주셨사오니 Chúa đã kêu gọi chúng con trở thành ngư dân đánh lưới người. 저희가 합당한 자들이
될 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể trở thành người xứng đáng. 또 주님을 먼저 따르고 주님의 일을 하는 그런 자들이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ chúng con có thể trở thành những người đi trước làm theo lời của Chúa. 내일부터 또 많은 분들이 참석하기로 약속을 Chúa ơi, 했습니다. ngày mai cũng đã có nhiều người hứa là sẽ đến tham gia. 주님, 그 영혼들이 귀한 하나님의 말씀을 듣고 또 하나님의 사랑을 알 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho những người đó có thể lắng nghe được lời quý báu và nhận biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 우리가 함께 참여해서 Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con tất cả cùng tham gia, 함께 하나님 주시는 분깃을 나눌 수 있도록 cùng được 도와주시옵소서. chia phần của Đức Chúa Trời. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.